Các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào bài đầu tiên của chương trình Photoshop. Thì nói về Photoshop thì nó là một trong những cái đứng đầu về điểm ảnh. Nếu mà nói về màu sắc nhé, ảnh ấy, thì Photoshop chúng ta số 1 luôn, không có thằng nào vượt qua được nó đâu ạ. Và phần thứ hai, Photoshop chúng ta chia là 2 chặng. Chặng thứ nhất là chúng ta học về thiết kế thương mại. Thiết kế thương mại là thiết kế cái gì? Đó là thiết kế về banner, poster, standee. Đấy là chặng số 1 mà các bạn sẽ làm trong phần Photoshop. Và chặng thứ hai là chúng ta sẽ học về blend màu. Và cái blend màu nó chính là một nghề. Hiện tại bây giờ rất nhiều dân chụp ảnh đi blend màu, và tôi là người dạy cái việc đó. Tôi có những học viên đã học, có cả học viện Academy về cái việc mà chỉnh màu. Tại sao thế? Bởi vì là chúng ta có một cái tư duy về màu sắc. Bởi vì tôi học mỹ thuật công nghiệp ở 360 tên là thành ra trường rất lâu rồi. Bây giờ thì thầy cũng dạy được khoảng 19 đến 20 năm rồi. Bởi vì thầy dạy từ năm lúc là sinh viên năm thứ 2. Và tôi đi làm nó như nào thì tôi lấy giá trị thực tế tôi đi dạy cho các bạn. Nhưng cộng với giá trị thứ hai đó là về mỹ thuật để cho các bạn biết. Chứ còn nói về mỹ thuật thì tôi có thể nói hàng năm trời không bao giờ hết được. Nhưng nói ra điều đấy nhưng có những người không bao giờ hiểu được. Bởi vì người ta phải học đến 4-5 năm người ta mới thấm được cái điều đó. Đúng không? Các bạn hiểu chưa? Nên chúng ta sẽ được hợp thức hóa trong giá trị là trong mỗi cái bài giảng của tôi sẽ đưa một ít vào mỹ thuật vào, một ít vào. Thì lúc đấy các bạn sẽ thấy dần dần chúng ta sẽ chín dần thôi ạ. Ok? Các bạn nhìn này. Cũng giống như các chương trình khác thôi. Các bạn nhớ là trước khi vào thiết kế thì chúng ta luôn luôn phải chọn vào file. Các bạn nhìn thấy chọn vào file chưa? Rất đơn giản là chúng ta sẽ chọn vào cái Ctrl N chính là cái này. Được chưa? Ctrl N chính là tạo ra khổ giấy để thiết kế. Vậy tại sao phải tạo ra khổ giấy thiết kế? Bởi vì mỗi một thiết kế của chúng ta sẽ được tư duy, được yêu cầu từ khách hàng cụ thể. Ví dụ tôi muốn thiết kế một cái poster trong cái nhà hàng của tôi muốn thiết kế một cái poster trong cái không gian showroom nội thất hoặc là thời trang của tôi. Và tất nhiên nó có trước, chứ không phải là áng được. Tất cả mọi thứ là chúng ta không áng nha, không áng chừng. Bởi vì nếu áng như thế sau đó chúng ta thiết kế xong chúng ta in ấn đâu có vừa đâu. Các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên là đôi lúc khi khách hàng bảo em ơi em thiết kế cho anh một cái banner, nhưng banner nằm trên website, banner nằm trên Facebook thì nó phải có kích thước. Và để muốn biết được kích thước đấy thì chúng ta lên trên Google chúng ta search. Bởi vì sao? Facebook bây giờ cái kích thước nó sẽ thay đổi thường xuyên, nó phải chuẩn theo đúng của nhà nó. Cái chữ nằm trong cái banner đấy là bao nhiêu % thì mình cũng phải chuẩn. Vậy thì mình cũng phải biết tìm hiểu về công nghệ thông tin là gì, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Chúng ta nói có sách mách có chứng chỉ không, chúng ta không uông, được không ạ? Nào lúc này chúng ta chọn là Ctrl N cho các bạn xem nha. Lúc này nó sẽ xuất hiện ra một cái bảng cho các bạn. Có những cái phần mềm nó không xuất hiện cái bảng này đâu ạ, mà nó chỉ xuất hiện là 1 vạch, 2 vạch, 3 vạch. Chúng ta không cần quan tâm đến bên trái làm gì, chúng ta không cần quan tâm cái giao diện có thay đổi làm gì cả, mà chúng ta chỉ cần quan tâm thứ đầu tiên đó là các bạn nhìn bên tay phải cho tôi, nhìn đúng không ạ? Thứ nhất là tên thiết kế của bạn là gì. Ví dụ bạn thiết kế một cái poster thì bạn sẽ ghi là poster cho gì? Ảnh viện áo cưới. Các bạn thiết kế poster cho thời trang công ty A. Ok, các bạn ghi kỹ cho tôi như thế. Bởi vì sau khi ghi kỹ xong thì bạn phải lưu cái file này vào trong một cái new folder. Và folder đấy là ghi là khách hàng A. Các bạn hiểu cái này chưa? Để khi khách hàng người ta gọi điện đến cho mình thì mình còn biết tìm ở đâu. Các bạn nhớ nhá. Còn nếu mà chuẩn nữa thì người ta còn ghi cả ngày cơ. Bởi vì trước khi làm xong ấy, người ta sẽ chụp màn hình người ta gửi cho sếp, chụp màn hình người ta sẽ gửi email cho cái người quản lý, để tránh trường hợp mà sau này có vấn đề gì về cấp độ về thời gian thì người ta có bằng chứng để người ta chụp lại rồi. Các bạn hiểu ý tôi không ạ? Để tránh trường hợp có nhiều người ấy, thậm chí là còn bị đó là không tính lương, hoặc là bảo là hôm nay em nghỉ mà, thì lúc ấy chúng ta đã có bằng chứng rồi. Nhưng khi chúng ta gửi lại như thế thì chúng ta tạo ra một sự chuyên nghiệp của chúng ta, có nghĩa làm đến đâu thì tâu đến đấy. Các bạn thấy không ạ? Và các bạn có thấy người quản lý sướng không ạ? Bởi vì làm sao? Các bạn làm đâu các bạn đưa mình biết là người đến đâu thì người ta sẽ chốt được khách ở đến đấy. Các bạn hiểu không ạ? Tiến độ cực kỳ quan trọng. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có kích thước cho bạn là một chiều thầy sẽ để là 900, một chiều là để 1200. Có nghĩa là chiều ngang bạn có thể là chọn 1200 và chiều này bạn có thể để 900 cũng được. Ở đây nó sẽ có tiêu chí cho các bạn là trong Photoshop nó có 2 loại kích thước chính thôi. Kích thước thứ nhất là nằm trên toàn bộ tất cả các dụng cụ truyền thông, ví dụ như là trên màn hình. Các bạn nhìn trên màn hình, trên TV đúng không ạ? Các bạn nhìn trên TV chưa? Trên điện thoại, trên laptop, trên những mạng truyền thông, có nghĩa là những cái gì được hiển thị trên màn hình
thì người ta chọn đơn vị đó là pixel. Có nhìn thấy cái này không ạ? Và tiếp theo nữa là gì ạ? Tất cả những cái gì dành cho việc in ấn thì bạn sẽ sổ xuống, bạn chọn vào cm và mm cho tôi. Ví dụ em có nhìn cái mà nội quy học viên kia không ạ? Nhìn chưa? Thì có phải cái đấy nó in không ạ? Thì có nghĩa là những cái gì mà in ra và cầm nắm được thì các bạn sẽ phải tính theo đơn vị là cm, không thể nói là pixel được. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, vậy thì tôi chốt lại nhá. Những cái gì hiển thị trên màn hình người ta chọn vào pixel. Những cái gì in ấn ra và cầm nắm được thì người ta đo được thì người ta sẽ tính theo đơn vị là cm. Và các bạn nhớ một điều rằng đừng hỏi những câu thiếu muối nha. Thầy ơi cho em hỏi là cái này cm bằng bao nhiêu pixel, để làm gì? Hỏi một câu thực sự là chúng ta một phát là gọi là nhà chúng ta không có muối thế nào cả. Các bạn hiểu không ạ? Tôi trả lời được cho bạn, nhưng mỗi tội trả lời xong lại quên. Bởi vì sao? Bộ nhớ của chúng ta chỉ có giới hạn thôi. Tôi chỉ nhớ cái gì cần nhớ thôi, còn cái gì không cần nhớ bỏ qua hết. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Học người ta phải học như vậy chứ. Rồi, sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây. Ở đây nó sẽ có kích thước chiều nằm dọc và đây là kích thước chiều nằm ngang. Và nhớ một điều rằng có rất nhiều bạn tích vào đây, thì tôi khuyên các bạn là không tích vào Avast. Bởi vì lý do cái Avast này chỉ dành cho việc thiết kế website, bởi vì nó có tính năng là tạo ra nhiều trang trên cùng một file của các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, và lúc này thầy sẽ chọn cho các bạn giá trị đầu tiên. Chúng ta sẽ chọn nó 900 hoặc là 600. Và chúng ta sẽ chọn vào đây là bao nhiêu á? 1200 pixel. Các bạn nhìn thấy chưa? Thì tôi đang thiết kế cho một cái banner website của một thương hiệu. Bởi vì website Facebook, Zalo, TikTok, YouTube bây giờ đây là một trong những cái thương hiệu người ta truyền thông thương hiệu quá tốt, nên chính vậy chúng ta phải chăm sóc nó, chúng ta phải thiết kế hình ảnh cho nó để quảng bá thương hiệu, để nhằm mục đích là gì? Bán sản phẩm đó là thật nhiều để chúng ta kiếm được nhiều tài chính hơn, được không ạ? Ok, chúng ta sẽ kéo xuống một tí nữa. Thì ở đây nó có một phần là resolution. Các bạn nhìn thấy resolution chưa? Đây được gọi là hiển thị chất lượng của tấm ảnh của các bạn. Chất lượng tấm ảnh nha. Ví dụ thầy có một cái giải chuyển màu từ đen đến trắng, có nghĩa là đen ghi trắng. Em thấy là chuyển màu, chuyển sắc đấy, chuyển từ sắc độ trắng đến sắc độ gì? Ghi đến sắc độ đen. Thì người ta sẽ chia là 150 ô. Nhìn thấy 150 ô chưa? Ok, thì thầy chốt lại cho các bạn xem nhé. Cái resolution này chính là chất lượng của ảnh. Thì riêng chất lượng của ảnh chia là hai loại. Loại thứ nhất là nếu cái gì được hiển thị trên màn hình thì nó có giá trị từ 72 đến 150. Ví dụ trên website thì người ta chỉ cho cái ảnh của người ta chỉ là resolution chỉ là 72 hoặc là 150 thôi. Có hiểu cái này không ạ? Bởi vì lý do là khi đưa lên mạng thì cái ảnh phải cực kỳ nhẹ. Em biết nhẹ không ạ? Chất lượng nó vừa phải thôi. Bởi vì người ta cũng chỉ cần hiển thị thôi mà. Chứ trong khi đó là có nhiều ông là làm nên là 300-400 cái độ phân giải nó lớn lên rồi. Nhưng mà mỗi tội là cái ảnh đâu có để in đâu ạ. Mà các bạn biết không, up một cái ảnh lên trên một cái website mà nó nặng quá như vậy thì chả mấy chốc mà website chúng ta không vào được nhá. Các bạn hiểu không? Và ảnh to, các bạn có thấy đã bao giờ tích một cái ảnh to mà tích vào xong cứ nát không? Nó cứ nát cái ảnh cực kỳ lâu nó mới xuất hiện từng tí một, đúng không ạ? Đấy là ảnh to quá, không có nghĩa là em cần cái đó thì em mới làm chơi trò đó rồi. Còn bình thường để hiển thị trên website thì người ta sẽ chọn kích thước vừa phải và người ta nát cho nhanh để người ta xem được nội dung thông tin. Ok. Rồi tiếp theo này, nếu dành cho in ấn thì chúng ta sẽ để là 300 đổ lên. Nhớ nhá, in ấn có nghĩa là in những cái thật kia kìa thì người ta sẽ để là chất lượng 300. Độ phân giải của chúng ta là chia từ đen đến trắng là 300 ô, không phải là 150 ô nữa, gấp đôi cơ mà. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi vậy thì chất lượng của ảnh là như thế này. Có nhiều người hỏi tôi bảo thầy ơi, vậy thì em kiếm được một cái ảnh nhỏ lắm, sau đó em mang vào Photoshop em tăng độ phân giải lên thì có được không? Nó có sắc nét không? Thì tôi đảm bảo cho bạn biết là không có nét lên nhá. Các bạn hiểu cái này không ạ? Bởi vì nếu mà nét lên như này thì chắc chắn là tất cả những cái dân người ta bán ảnh trên mạng ấy, người ta chết đói. Các bạn có thấy người ta cho bạn cái ảnh nhỏ không ạ? Người ta ghi là nếu mua thì phải có đường link đúng không? Hoặc là có phải tài khoản đúng không ạ? Chứ bây giờ em tích vào đây em lấy về phát em cho nó to lên độ phân giải mà nó lại nét lên thì thôi chắc bọn nó chết hết. Các bạn hiểu cái này chưa đã?
Nên tất cả những cái giá trị mà các bạn làm thiết kế đồ họa thì bạn phải hiểu và tương tự nó sẽ ở chỗ này. Ok, tiếp theo cái chế độ màu của Photoshop của chúng ta thì 90% chúng ta dùng là RGB, là toàn bộ màu hiển thị trên màn hình. Đây hiển thị trên màn hình của chúng ta là màu RGB nhá, nhớ chưa? Còn cái màu mà in ấn ra ngoài như kia kìa thì người ta gọi là CMYK, hiển thị màn hình người ta dùng RGB. Và các bạn cũng lưu ý cho tôi là những cái gì mà các bạn thiết kế trên gì CMYK thì khi gửi cho khách hàng thì bắt buộc là phải gửi mail hoặc là chụp màn hình, không bao giờ được quyền là xuất file ra xong rồi gửi thẳng qua Zalo và Facebook rồi. Bởi vì Zalo và Facebook là cơ chế dùng RGB, mà mình đang dùng sản phẩm là CMYK thì khi đưa qua màu sẽ bị sai. Các bạn hiểu cái này chưa? Và màu sai thì khách hàng sẽ không bao giờ hiểu rằng là tại sao màu nó như thế này. Người ta không quan tâm đâu, người ta chỉ quan tâm là đẹp và xấu thôi. Nên các bạn đừng bao giờ đưa rủi ro cho mình việc đó, và cũng không bao giờ lại phải bảo anh ơi cái này là do lý do là em đang dùng CMYK mà em gửi qua Zalo nó thành RGB. Ai hiểu để làm cái gì? Người ta chỉ biết là người ta bỏ kinh phí ra, một là đẹp, hai là xấu thôi, đúng không? Đẹp thì tôi nhận và xấu thì tôi sẽ không nhận thôi. Đấy là chuyện đương nhiên, đúng không ạ? Các bạn lưu ý cho tôi việc đấy nhá. Vậy thì chúng ta 90% chúng ta sẽ dùng đấy RGB là màu hiển thị trên màn hình. Màu hiển thị trên màn hình thì có phải là Facebook này, website này, TikTok này, YouTube này, đều là như thế hết. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo cái cơ chế của chúng ta đang chọn là chế độ 8 bit. Nhìn chế độ 8 bit chưa? Bởi vì ở đây nó sẽ có 16 bit và 32 bit, nhưng 8 bit là chế độ dùng được toàn bộ tất cả các hiệu ứng trên Photoshop. Còn nếu mà 16 bit và 32 bit thì đôi lúc một số hiệu ứng của chúng ta sẽ bị khóa lại. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên chúng ta sẽ chọn 8 bit nhá. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy cái background của thiết kế của chúng ta sẽ là màu trắng. Có nhiều người cũng có thể sổ xuống và chọn những màu khác, màu đen rồi màu không nền, rồi có những cái màu tùy theo chọn, nhưng mà tóm lại tôi để mặc định. Các bạn hiểu cái này chưa? Màu background của thiết kế của chúng ta. Sau khi đã tạo dựng toàn bộ tất cả này, chúng ta chốt lại. Thứ nhất, tên. Thứ hai, kích thước, chiều ngang. Đó, ví dụ chúng ta chọn là 1200 và chúng ta sẽ chọn vào đây là 600. Các bạn nhìn này chưa? Thì có phải là theo khổ giấy nằm ngang không ạ? Và tiếp theo nữa là resolution, là chất lượng của ảnh, thì chúng ta sẽ để 150 bởi vì đây là sản phẩm thiết kế trên truyền thông, trên những cái gì hiển thị trên màn hình nha. Còn nếu in ấn thì các bạn sẽ chọn cho tôi 300 đổ lên. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn về hệ màu, đó là RGB, và chúng ta chọn vào chế độ 8 bit. Hiểu cái này chưa? Sau khi làm xong bạn ấn vào create, chính là chúng ta sẽ tạo ra trang đẹp. Và sau khi tạo trang xong nó sẽ xuất hiện như này này. Các bạn nhìn như này chưa? Thì cái công việc đầu tiên mà tôi muốn dạy bạn đó là dạy về reset cái công cụ. Bởi vì có nhiều lúc khi mà chúng ta đến một công ty nào đó, chúng ta ngồi một cái máy nào đó thì cái máy đấy của một người khác, nên đôi lúc cái công cụ nó không quen đối với chúng ta. Thì chúng ta có thể reset bằng cách nào thì các bạn để ý vào đây cho tôi nhá. Nhìn này, Windows, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng nào, Workspace, và chúng ta chọn vào Essential Default. Các bạn nhìn đây nghe chưa? Đây là giao diện cơ bản. Bảo thầy ơi tại sao thầy làm đâu mà thầy dạy cơ bản? Cái vấn đề cơ bản đấy là em nói thôi. Còn cái vấn đề là chúng ta làm nhanh hay chậm, đẹp hay xấu là câu chuyện nó nằm ở chỗ khác. Các bạn nhớ nhá. Đúng rồi, em làm giao diện là hiện đại, nhưng mà muốn tội em làm xấu như con ma đi thì cũng không ai chấp nhận được đâu ạ. Đúng không ạ? Còn tôi dùng cơ bản nhưng mà tôi làm đẹp thì sao? Ok, bởi vì khách hàng người ta xuất ra kết quả cuối cùng của chúng ta chính là ảnh sản phẩm là phải đẹp. Không đẹp chúng ta không nói chuyện. Đúng không ạ? Nào các bạn nhìn đây nè, End Center Default. Và nếu mà trong trường hợp mà chúng ta bị thiếu những cái dụng cụ thì các bạn có thể chọn vào Reset. Các bạn có nhìn thấy chữ Reset này không ạ? Có nghĩa là công cụ chúng ta bị biến mất. Ok, thì chúng ta có thể chọn đấy, chứ hơi đâu mà đi tìm. Đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn vào Reset cho tôi. Xong chưa? Ok, phần này yên tâm, nhìn qua, ghi nhanh. Sau đó thì chúng ta sẽ đi tiếp, bởi vì lý do thầy sẽ render cái video và thầy gửi về cho nhóm cho các bạn xem kỹ lại cho thầy. Và mỗi một cái bài này các bạn sẽ cố gắng làm cho thầy từ 10 đến 20 lần. Tôi đảm bảo sau này các bạn sẽ làm cực kỳ nhanh. Từ bài 1 đến bài số 6 chúng ta đi chậm nhất có thể cho phép. Còn sau đó thì các bạn sẽ tăng tốc, được không ạ?
Nhưng bài 1, bài 6 chính là tạo nền móng đấy. Em có thấy nhà mà có móng chắc thì xây bao nhiêu tầng chả được. Còn nhà mà móng mà xây mà không chắc tôi đảm bảo cho bạn biết xây 2 tầng cũng sập luôn nhá. Hiểu cái này chưa đã? Đừng bao, cái này nó rất cơ bản nhưng lại cực kỳ quan trọng. Nhìn này, chúng ta chọn reset lại, và reset lại thì các bạn sẽ thấy không ạ? Đây là về cái cách lấy lại giao diện nhá. Rồi, bước thứ hai của các bạn là gì ạ? Chúng ta sẽ học một cái tổ phím, đó là quản lý cái màn hình của chúng ta. Nó có tổ phím là Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ, Ctrl cộng này, ấn vào chặt và Ctrl và ấn dấu cộng thì Ctrl cộng là phóng to và Ctrl trừ là thu nhỏ, và Ctrl số 0 thì nó gọi là trở về định dạng full màn hình cho các bạn. Đó, rất đơn giản như vậy thôi ạ. Rồi tiếp theo, sau khi mà các bạn làm được điều đó xong, tạo ra phổi giấy xong, thì các bạn sẽ phải làm cho một cái động tác, đó là chúng ta sẽ new cái file này. Các bạn sẽ new file lại như sau. Các bạn nhìn này, tôi sẽ new file này bằng cách là chọn là file. Tại sao phải new file? Bởi vì là chúng ta đang làm ra một cái file gốc. Ngày mai chúng ta có thể làm tiếp. Ngày mai nữa thì các bạn có thể chỉnh sửa cho khách hàng. Nên chắc chắn là phải có file gốc đã. Nên chúng ta phải new cái file này lại. Bởi vì các bạn có đồng ý với tôi là chúng ta sẽ làm từ 8 giờ sáng đến 5 rưỡi chiều là chúng ta kết thúc một ngày làm việc, đúng không ạ? Thì chúng ta phải làm sao new file lại để chúng ta về chứ. Về xong rồi thì chúng ta làm sao hôm sau chúng ta phải bật lên làm tiếp chứ, đúng chưa? Thì các bạn chọn là file và chúng ta chọn vào Ctrl gì? Ctrl Shift S nha. Tại vì cái này Ctrl S rồi nên tôi sẽ tạo ra một file mới cho các bạn. Các bạn nhìn đến cái này chưa? Và chúng ta sẽ đánh một cái tên là bài tập BT1 chẳng hạn như này. Và chúng ta sẽ chọn cái đuôi gốc của Photoshop chính là Photoshop. Nó có biểu tượng là PSD, PDD và PSDT. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Ok, chỉ có đuôi này thôi nhá. Hiểu cái này chưa? Rồi, và sau khi mà làm xong thì các bạn nhớ này, nhìn này, chúng ta sẽ lưu lại bằng cách chúng ta để ra ngoài desktop. Thế được chưa? Và kiểm tra ngoài desktop có cái gì không thì các bạn sẽ nhìn ở đây. Chúng ta sẽ có một cái file gọi là bài tập. Nhìn thấy file bài tập 1 này của tôi chưa? Nó giống hình của file Photoshop, có nghĩa là đây là file gốc. Nhớ nhá. Và phần thứ hai nữa là gì ạ? Khi các bạn lưu lại bằng Ctrl Shift S như này, bạn sẽ lưu file ảnh. Lưu file ảnh để làm gì? Để gửi cho khách hàng xem. Có hiểu không ạ? Làm xong market phải gửi cho khách hàng xem chứ. Nhưng nhớ một điều rằng khi gửi xong thì chúng ta nên đóng dấu bản quyền trên thiết kế của chúng ta. Bởi vì lý do nhiều lúc khi gửi xong thì khách hàng lấy luôn. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên chính vậy mà chúng ta làm đến đâu chúng ta phải chắc chắn đến đấy. Chúng ta không thể làm một công sức của chúng ta làm chúng ta bỏ hết được, đúng không ạ? Tự nhiên người ta lấy luôn, tự nhiên chúng ta hùng hục cả đêm. Thế cùng người ta lấy, bởi vì trên cuộc đời này có rất nhiều thứ nó rất dã man. Nên chính vậy mà dân thiết kế chúng ta càng phải tinh ranh hơn là vì thế đấy ạ. Nha. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây thì các bạn có nhìn thấy chưa? Tên. Và phần thứ hai chúng ta sổ xuống cái này này. Các bạn nhìn thấy có biểu tượng mũi tên chưa? Ấn này xuống và chúng ta tìm một cái phím tắt chữ G thì nó sẽ có JPEG, chính là đuôi ảnh. Các bạn nhìn không ạ? Đó, rất đơn giản như vậy thôi. Các bạn yên tâm là đến chậm nhất là buổi thứ hai là chúng ta đã ứng dụng làm thiết kế rồi. Ấn vào G thì nó có chữ JPEG, JPG, JPEG và JPE. Nhìn thấy chưa? Chuẩn chưa? Rồi xếp lại nha cho các bạn xem này. Tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ lưu nó lại thì các bạn sẽ thấy là cái file ảnh của chúng ta nó sẽ ra một cái option. Nhìn thấy JPEG option này chưa? Thì 12 chính là chất lượng ảnh cao nhất. Còn khi mà các bạn kéo về đây thì chất lượng ảnh tệ nhất. Và tệ nhất thì chắc chắn là đừng bao giờ gửi cho khách hàng. Một, người ta sẽ thấy xấu điên, chắc chắn là không chốt được. Nhưng các bạn có thể để tầm trung ở tầm này, số 7. Có nghĩa là gì? Nó trên mức xấu nhưng lại không đẹp nhất cho các bạn. Thì có nghĩa là khách hàng có thể xem được nhưng không thể in được. Các bạn hiểu không thể in được không ạ? Có nghĩa là chúng ta phải trả kinh phí để chúng ta mới xuất ra một cái đuôi cuối cùng là 12 được. Các bạn có nhìn ngay của tôi chưa? Rồi hiểu lại chưa đã? Rồi ấn OK. Thì các bạn nhìn này, ra ngoài màn hình chúng ta có một cái ảnh tên là BT1 và nó có một cái màu trắng. Đây chính là phiên bản đầu tiên cho các bạn nha. Rồi sau khi mà đã làm xong về cái thuộc tính về đấy thì chúng ta sẽ quay trở lại. Các bạn nhìn thấy ảnh trắng chưa? Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ học tiếp theo nào.
Sáng ngày mai thì chúng ta sẽ mở lên và chúng ta sẽ học cách mở file này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy nha, tôi tắt đi. Tại vì sau khi mà new file rồi thì chúng ta tắt đi để chúng ta ngày mai chúng ta tiếp này. Chúng ta tắt luôn cái này nhá. Đây được rồi. Thì ngày mai các bạn nhớ một điều rằng bạn chỉ bật máy lên và chúng ta bắt đầu một ngày làm việc mới. Chúng ta chọn vào file tên là BT1. Nhìn thấy BT1 chưa? Chúng ta tích đúp vào đây gọi là mở file. Cách mở file bằng cách là tích thẳng vào file đó nha. Cách mở file, tôi dạy new file rồi, bây giờ tôi dạy mở file chứ, đúng không ạ? Nào, tôi sẽ tích vào đây. Hoặc các bạn sẽ chọn vào biểu tượng là Photoshop, chúng ta chọn vào file và ấn vào open. Open là Ctrl O, cũng là mở file. Xong chưa? Rồi, ấn vào Ctrl O nhá. Các bạn sẽ nhìn thấy là khi ấn vào Ctrl O xong thì chúng ta sẽ để ra ngoài cái desktop của chúng ta. Và chúng ta có tên là bài tập. Các bạn có nhìn thấy file bài tập này của tôi không ạ? Và bạn chỉ việc ấn open là tự khắc nó mở cái file ấy cho chúng ta rồi. Chính xác chưa? Rồi, bây giờ thì tôi sẽ dạy cho các bạn tiếp theo, đó là cách đổ màu. Các bạn ghi đi cách đổ màu cho thiết kế. Để muốn đổ được màu cho thiết kế thì việc đầu tiên là chúng ta sẽ phải biết là màu của thiết kế của thương hiệu đấy là màu gì. Ví dụ có những thương hiệu là màu cam, có những thương hiệu là màu xanh, có những thương hiệu là màu đỏ. Các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên là khi chọn màu thì chúng ta phải chọn theo màu của thương hiệu, bởi vì chúng ta đang thiết kế theo thương hiệu. Các bạn hiểu cái này của tôi không ạ? Và tất nhiên để muốn chọn màu thì người ta sẽ tích đúp vào cái bảng màu bên tay trái cho các bạn. Có nhìn cái màu vàng này không ạ? Nhưng mà chưa? Đây là màu phía trên. Các bạn có nhìn thấy cái màu đen này không ạ? Đây là màu phía dưới, bởi vì thằng này ở trên, thằng này ở dưới. Tôi chỉ cần đặt là đây là màu trên và đây là màu dưới. Được chưa? Và trước khi đổ màu thì phải chọn màu trước đã chứ. Tích đúp vào. Và lúc này chúng ta sẽ chọn một cái màu như sau. Tôi sẽ chọn là tông xanh này. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Tôi kéo này xanh lá cây, kéo này là xanh dương, kéo lên đây nữa, kéo lên đây nữa. Nhìn không ạ? Và tất nhiên là tôi sẽ chọn là kéo này, tôi sẽ chọn một cái màu. Các bạn nhìn thấy xanh đậm này của tôi chưa? Và sau khi mà xanh đậm rồi, tôi khá là ưng ý với cái màu này rồi thì tôi ấn ok cho tôi. Nhìn chưa? Và màu dưới thì tôi cũng chọn một cái màu khác cho các bạn luôn. Tôi sẽ chọn một cái màu hơi vàng như thế này được không ạ? Nhìn nhá, tôi sẽ có màu trên và màu dưới. Nào các bạn học tổ hợp phím đổ màu nhá. Để muốn đổ màu phía trên đối tượng là cái màu xanh này này. Các bạn nhìn thấy màu xanh này chưa? Chúng ta giữ chặt phím Alt, giữ chặt Alt và ấn vào nút Delete là nút xóa. Nhìn thấy không ạ? Hoặc là nhìn đây, Alt Delete. Các bạn hiểu không ạ? Alt giữ chặt nhá. Có nhiều người rất là vui tính ấn A này bung tay ra, sau ấn Delete thì không bao giờ đổ được đâu ạ. Hiểu cái này chưa? Nhà thử đổ này, Alt Delete các bạn sẽ nhìn thấy. Các bạn nhìn thấy tôi đổ được màu xanh chưa ạ? Và ngược lại, để muốn đổ màu phía dưới thì chúng ta sẽ đổ màu bằng Ctrl Delete. Ctrl Delete là chính là tôi đổ một cái màu vàng của tôi. Còn trên màn hình của các bạn thì các bạn có thể là màu trắng, màu xanh, màu đỏ, tím, vàng gì đó thì tùy các bạn. Nhưng tóm lại, đổ màu phía trên tôi dùng lệnh Alt Delete, đổ màu phía dưới dùng lệnh là Ctrl Delete. Nhìn chưa? Ok, xong chưa? Chọn nhá. Đây này, nhìn này, Ctrl. Thấy chưa? Ctrl đen là xóa, là đổ màu phía dưới. Alt đen là đổ màu phía trên. Hiểu cái này chưa? Nào, dưới, trên. Ok. Và trong quá trình khi mà chọn màu thì nhớ một điều rằng chúng ta chọn vào màu H nha. Nhớ chọn màu H chưa? Có nhìn thấy dấu tích màu H chỗ này không ạ? Nhớ chỗ này chưa? Tích màu H thì lúc này chúng ta chọn dễ hơn. Còn nếu mà bạn chọn vào S thì chọn khó hơn, chọn B cũng khó hơn. Tôi chọn màu H nha. Nhớ màu H chưa? Rồi ok. Các bạn hiểu về cách đổ màu chưa? Rồi, bây giờ tiếp theo này. Bây giờ sau khi đã đổ màu được rồi, mọi thứ đã được rồi đúng không? Ctrl cộng, Ctrl trừ và Ctrl số 0 đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ học về layer trong Photoshop. Các bạn ghi đi cách quản lý layer trong Photoshop như sau. Photoshop chủ yếu là quản lý layer. Mà layer nó nằm ở đâu? Windows, chọn vào F7.
Đây ạ, Photoshop chủ yếu dùng cái này. F7 chính là cắt và bật layer, hay được gọi là quản lý các lớp trên Photoshop. Cái này quan trọng nhất nha, các bạn lưu ý cho tôi cái này. Và trong quá trình khi mà các bạn học thì các bạn để ý lên màn hình cho thầy một tí để chúng ta có thể từ từ để ý để cách xem đã. Bởi vì bài đầu tiên nó rất là đơn giản thôi nha. Nhưng mà các bạn thích là kỳ vọng là có thể làm ra sản phẩm thì tôi có thể làm ra sản phẩm cho bạn ngay được. Học buổi đầu tiên vẫn có sản phẩm, không sao cả. Nhưng mà chúng ta muốn là ok đi chậm chậm thì cũng không sao cả. Bởi vì làm sao chúng ta có video mà chúng ta được quyền xem đi xem lại rất nhiều lần. Và nhớ một điều rằng phải làm nhiều thì chúng ta mới khá được. Còn không làm nhiều không bao giờ khá luôn. Kể cả ông có giỏi bằng rời. Bởi vì tất cả những nhân tài của chúng ta được hình thành lên bằng 90% đó là sự cần cù đấy. Chứ không phải đẻ ra thiên tài, nhưng mỗi tội là không tôi luyện thì cũng vứt đi nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Tôi ấn vào F7 đây ạ. Các bạn có nhìn cái bảng layer này của tôi chưa? Nó ghi là background. Và tất nhiên là ấn F7 lần nữa thì chúng ta cũng là tắt. F7 là bật, F7 tắt bật. Hiểu cái này chứ? F7 chưa? Rồi. Các bạn có nhìn thấy cái layer đầu tiên của chúng ta là background mà, thì nó là màu xanh đúng không ạ? Và tôi hỏi bạn nhé, trong thiết kế người ta có cái mấy loại đối tượng như sau. Thứ nhất, background có. Các bạn có thấy thiết kế nó có một cái lớp nền đúng không ạ? Rồi, nó có ảnh sản phẩm không ạ? Nó có chữ không ạ? Nó có logo không ạ? Đấy, nó chỉ có từng đấy thứ thôi đấy. Và cái quan trọng nhất là chúng ta chỉ cần sắp xếp bố cục làm sao cho nó đẹp là ngon lắm rồi. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo nhá, các bạn nhìn này. Trong layer của chúng ta thì các bạn lưu ý cho tôi là gì ạ? Photoshop được quản lý layer thì cứ có một layer thì chúng ta sẽ có một đối tượng ở trên đó. Và hôm nay thì tôi sẽ dạy cho bạn biết là cách tạo ra layer mới như thế nào. Thì các bạn để ý bàn phím giúp tôi này, nhìn này. Chúng ta ấn vào bảng layer. Bước 1 là chọn vào cái bảng layer bật lên. Bước 2 các bạn sẽ nhìn thấy biểu tượng ô vuông ở bên trong nó có dấu cộng. Có nhìn thấy cái ô vuông bên trong có dấu cộng không ạ? Nó là biểu tượng tạo ra layer mới. Dễ không ạ? Và nó gần thùng rác đấy. Các bạn có nhìn thấy gần thùng rác không? Đó. Đừng có kích đúp nhá. Nhìn này, kích này. Thì các bạn có nhìn thấy layer chưa? Layer 1 trên layer background. Vậy thì tôi có thể đổ một cái màu khác được không ạ? Đổ màu khác bằng lệnh là Ctrl đen là đổ màu dưới. Vậy thì các bạn có nhìn thấy là bây giờ tôi có hai layer không ạ? Layer số 1 là màu xanh, layer số 2 là màu vàng. Và mỗi một layer sẽ chứa một đối tượng. Ví dụ layer đầu tiên các bạn chứa màu vàng, layer thứ hai bạn chứa màu gì? Xanh. Rõ ràng như vậy nhá, đừng có nhầm nha. Tiếp theo, vậy tôi có thể tạo ra một layer tiếp theo nữa không các bạn? Nhìn này. Rồi lại tạo ra một layer mới. Và tôi lại chọn một cái màu cho các bạn. Ví dụ tôi chọn màu tím hồng chẳng hạn như này. Đổ màu nhá, bằng lệnh là Alt Delete. Các bạn nhìn thấy tôi có 3 lớp đi ạ. Các bạn tạo layer, để ý lên đây cho thầy một tí nào. Tiếp theo này. Và tôi cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi có thể đổ một cái màu đó là màu xanh lên chứ ạ. Cái gì tôi cũng có đúng không ạ? Ok, tôi sẽ đổ một cái màu xanh như này được không ạ? Alt Delete. Các bạn có thấy rằng lúc này tôi có bao nhiêu layer ạ? Nhìn này, 1, 2, 3 và 4 layer. Đúng không ạ? Và ở đây người ta có một nguyên tắc là trước khi làm thiết kế thì bạn sẽ phải phá khóa cái phương án đầu tiên của bạn đi, đó là background. Các bạn nhìn này chưa? Để muốn phá khóa thì chúng ta chỉ cần kích 2 lần thôi. Nhìn không? Kích đúp này. Thì ngay lập tức nó sẽ có layer 0, layer 1, layer 2 và layer 3. Nhìn để ý này, để cho các bạn rõ hơn này. Sau khi tôi đã tạo ra layer xong thì tôi sẽ kéo ra cho bạn xem. Vậy lúc này các bạn có nhìn thấy là tôi đang ở layer nào đấy? Nào, các bạn nhìn tôi đang ở layer nào đấy? Ok, đây không. Thì trong Photoshop nó có một cái rất hay như này nhá. Bạn muốn tác động vào đâu thì bạn phải chọn vào layer đó. Vậy tôi hỏi bạn, bây giờ tôi muốn chọn vào layer màu xanh trên cùng thì tôi phải chọn màu xanh trên cùng chứ. Nhìn thấy chưa? Và tôi kéo ra được không ạ? Nhìn này, tôi kéo ra cho bạn chưa? Và kéo ra như này thì các bạn có thấy là nó lộ ra cái màu tím ở dưới không? Được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Có nghĩa là gì ạ? Chúng ta muốn chọn vào đối tượng nào thì chúng ta phải chọn vào layer đó.
Chuẩn chưa? Chứ chẳng nhẽ bây giờ chúng ta chọn một cái chai này, cái bảo là ok cái chai kia bay lại đây thì làm sao nó bay được, đúng không ạ? Rồi tiếp theo bây giờ tôi lại chọn vào tím hồng được không ạ? Nhìn này, tôi chọn vào này, tôi tích vào layer tiếp theo và tôi lại kéo sang trái được không ạ? Nhìn thấy chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi muốn chọn màu vàng đúng không? Ok, tôi tích vào màu vàng đây, màu vàng đây, tôi kéo xuống dưới được không ạ? Và cuối cùng chính là màu xanh. Màu xanh thì có phải tích vào đây thì khi kéo ra thì nó nổ ra cái này không ạ? Là không có nền không ạ các bạn? Hiểu cái này chưa nào? Có nghĩa là gì? Bạn muốn tác động vào layer nào thì chúng ta việc đầu tiên là phải chọn vào layer đó đã, đúng không ạ? Tại sao tôi lại dịch sang trái, tại sao tôi lại dịch sang phải, tại sao tôi lại dịch lên trên và xuống dưới? Thì các bạn hãy tưởng tượng cho tôi là những cái đối tượng sau này nó chính là gì? Sản phẩm. Thì mà sản phẩm các bạn đưa ra thì đâu lúc mà khi đưa vào phát nó chuẩn ngay được đâu, nó phải là sang trái, sang phải, lên trên, xuống dưới một tí chứ. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, chốt lại cái phần này nó là gì? Để muốn điều chỉnh, dịch chuyển, tác động về đối tượng nào thì bạn sẽ phải chọn vào layer đó, đúng chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nhưng sau này có 1000 layer thì sao? Chắc là chịu, bởi vì nó quá nhiều. Nên chính vậy mà người ta mới sinh ra cái trò đó là quản lý layer. Các bạn đi cách quản lý và chọn layer như sau. Đây, dành cho người siêu đây ạ. Sau này tạo ra rất nhiều layer thì chúng ta không quản lý theo cách này được, bởi vì nó dài dằng dặc nhai. Thì làm sao quản lý được? Vậy thì người ta sẽ có cách chọn như sau. Cách chọn đầu tiên, bạn hãy trở về công cụ phím V, nhớ chưa nha. Để muốn chọn được đúng layer thì bạn phải trở về công cụ phím V, đấy là bước số 1. Ok, chuẩn chưa? Bước số 2 này, để ý này. Ví dụ các bạn có nhìn thấy tôi đang lên màu xanh không ạ? Bây giờ tôi muốn chọn lên trên cùng này thì bạn nhìn này, chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng khu vực của layer đó. Đây là khu vực của thằng màu xanh đúng không ạ? Thì chúng ta phải chuột phải vào vị trí của nó, vị trí khu vực của nó, chứ đừng có chuột phải ra ngoài này nhá. Chuột phải ra ngoài này là không chọn được nó đâu. Nào, chuột phải vào khu vực của nó. Thì các bạn có nhìn thấy cái layer đầu tiên không ạ? Bây giờ nó xuất hiện mấy layer ạ? Thì mình chọn layer đầu tiên chính là nó. Nhìn nhá, chọn này, kích chưa? Cầm mình kéo này, chính xác chưa? Ok, tiếp theo này, muốn chọn màu hồng á, thì mình lại phải đưa cái chuột vào vị trí khu vực của nhà nó. Chuột phải vào thì có phải đây là số 2 không? Thấy chuẩn chưa? Rồi, bây giờ bạn muốn chọn màu vàng không? Thì đừng có chuột phải vào màu xanh toi đấy, là không đúng đâu. Mà chúng ta phải chuột phải vào vị trí của khu vực màu vàng. Đây ạ, đúng chỗ này chưa? Chuột phải có phải chọn vào đây đó, kéo chưa? Và bây giờ bạn muốn chọn màu xanh cuối cùng thì có phải chuột phải chọn vào đây không ạ? Các bạn hiểu cái cách chọn chưa? Nha, cái này cực kỳ quan trọng. Rồi tiếp theo, cách số 2. Tôi nói cho cách số 2 cho các bạn luôn. Cách số 2 của chúng ta nó có biểu tượng là khi chúng ta trở về phím V. Phím V là phím này các bạn nhìn thấy không ạ? Thì trên thanh thuộc tính của chúng ta, nhìn thấy thanh thuộc tính chưa? Nó có chữ Auto Select. Có nghĩa là khi bạn tích vào đây thì nó lại đơn giản hơn là không cần phải chuột phải nữa. Nhìn nhá, nhìn Auto Select này, cả lớp nhìn vào đây cho thầy tí. Khi ấn vào Auto Select này, bây giờ các bạn có đồng ý tôi đang ở layer màu xanh không? Tôi không cần phải chuột phải, mà cái này nha, khi tích vào đây chỉ cần tích vào khu vực của layer đó thôi là chọn được nó luôn. Ví dụ bạn muốn chọn màu hồng không? Tích vào đây phát chọn màu hồng luôn. Tích vào đây màu xanh không? Tích vào cái tích chuột nhá, nhìn nhá, chọn luôn. Tích màu vàng nhá, tích vào đây phát chọn vàng luôn, và tích màu xanh chọn luôn. Người ta gọi là Auto Select, chính là chọn tự động, có nghĩa là bạn tích vào khu vực đó là chọn được nó. Hiểu cái này chưa đã? Nhưng cái này chỉ dành cho người mới học thôi. Còn người học lâu rồi thì người ta sẽ không chọn cái này mấy đâu, bởi vì cực kỳ khó chịu. Bởi vì sau này nó khoảng rất nhiều đối tượng, mình chỉ cần ấn trượt ra đằng sau bắt là tôi coi chọn thằng khác rồi ấy. Hiểu cái này không ạ? Rồi tiếp theo này, cách chọn số 3 là chúng ta sẽ dùng cái chọn tự động tạm thời bằng cách như sau. Các bạn để ý cho tôi nhá. Tôi trở về phím V, nhìn trở về phím V chưa? Chúng ta có một biểu tượng này, ấn Ctrl này. Ấn Ctrl phát thì cái biểu tượng Auto Select này tự chọn luôn. Nhìn này, tự nhiên nó tích vào đúng không? Nhìn này, giữ chuột chưa? Nhớ phải giữ chuột nhá. Thì trong trường hợp giữ chuột này tôi tích vào màu xanh, thế là tôi chọn màu xanh chưa? Thì tôi buông Ctrl ra thì có phải tôi chọn màu xanh không?
và không bao giờ trượt sang thằng khác được. Hiểu cái này không đã? Bây giờ bạn tích sang khác không dịch chuyển được đâu ạ, nhìn đi nhá. Nhưng giữ Ctrl này, nhìn lại một lần nữa nha, chọn màu hồng nhá, nhìn này, tích một cái vào khu vực nó và buông Ctrl ra này. Thì có phải là tự nhiên là làm sao? Chọn chưa? Người ta gọi là chọn tự động tạm thời. Hiểu không ạ? Giữ Ctrl tích màu vàng kéo đây, giữ màu xanh tích vào đây, Ctrl, viết Ctrl chưa? Giữ chặt Ctrl và tích vào khu vực của nó, gọi là chọn nó. Ok. Rồi tiếp theo nha, tiếp theo này tôi sẽ dạy cho bạn luôn. Các bạn có đồng ý với tôi là khi mà chúng ta chọn vào một đối tượng ví dụ đây là màu xanh trên cùng nhiêu ạ, tôi muốn cho cái màu xanh này xuống dưới màu tím, có nghĩa layer thì đang ở phía trên, bây giờ tôi muốn cho xuống dưới phía dưới được không ạ? Được. Thì các bạn có thể ghi là cách cho lên trên và xuống dưới layer như sau. Đấy, lệnh đơn giản lắm, chúng ta chỉ cần học đơn giản vậy thôi, sau đó thì chúng ta vào thiết kế thật. Nào, để muốn cho lên trên và xuống dưới một layer, các bạn bước 1 là chọn vào layer đó. Nhìn thấy chọn layer chưa? Rồi, màu xanh rồi. Kéo một phát xuống dưới màu tím bằng cách là giữ chuột và kéo xuống. Chừng nào xuất hiện biểu tượng màu gạch ngang màu xanh, nhìn thấy gạch ngang màu xanh chưa? Có nghĩa là thành công rồi đấy, thì bạn buông chuột ra giúp tôi. Thấy xuống dưới chưa? Xuống dưới màu tím chưa? Ok, bây giờ lại muốn xuống dưới màu vàng, lại cầm kéo chuột, chừng nào xuất hiện thanh màu xanh thì thành công rồi buông ra. Xuống dưới vàng chưa? Và tất nhiên là kéo xuống dưới nữa thì làm sao không nhìn được, bởi lý do là cái màu xanh này của chúng ta che mất rồi. Có đúng không ạ? Ok, bây giờ chúng ta lại cho lên trên bằng cách lại chọn vào đối tượng, lại kéo lên trên cũng xuất hiện thanh màu xanh, có nghĩa là lên trên từng nấc một. Có nhìn thấy cái này chưa? Hiểu cái này chưa? Có nghĩa là để muốn cho đối tượng lên trên và xuống dưới theo từng nấc một thì các bạn có thể chọn vào đối tượng đó và kéo lên trên và xuống dưới. Chừng nào xuất hiện thanh gạch ngang màu xanh có nghĩa là thành công rồi thì chúng ta buông chuột ra, đúng không ạ? Nhưng nếu mà kéo như này mà chúng ta có 1000 layer thì chắc chắn chúng ta cũng không kéo được, nó mệt lắm, đúng không? Nên chính vậy người ta sẽ có một cái tổ phím như sau, là chúng ta dùng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái gần chữ P đấy, ngoặc vuông đúng nghĩa của nó nhá, là chúng ta sẽ cho xuống dưới một layer. Đấy ạ. Đây các bạn để ý cho tôi nhá, nhìn này. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi đang ở layer thứ 3, layer 3 màu xanh này không ạ? Tôi muốn xuống dưới cái màu tím này thì tôi chỉ cần ấn vào Ctrl này, giữ chặt nhá, giữ chặt Ctrl chưa? Giữ chặt nha các bạn. Ngoặc vuông bên tay trái, tôi xuống dưới một cái chưa? Ctrl ngoặc vuông tay trái lại xuống dưới thêm một lần nữa và Ctrl ngoặc vuông tay trái lại xuống dưới hết, được chưa? Và tất nhiên ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới thì ngoặc vuông bên tay phải là lên gì? Lên trên. Ctrl ngoặc vuông bên tay phải lên trên từng nấc một. Đó, đơn giản vậy thôi. Xong chưa? Rồi, chúng ta cũng có một cái tổ phím nữa là chúng ta ấn vào Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả. Ctrl Shift ngoặc vuông là xuống dưới tất cả các layer. Và Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải là lên trên tất cả các layer. Về nhà kiếm một cái quyển màu vàng đó, ghi một số cái lệnh mà dán vào thẳng màn hình của mình ấy, để mình thuộc nó nhanh hơn. Và làm đi làm lại nhanh quá thì chúng ta không cần phải ghi nữa. Nhìn này, Ctrl Shift ngoặc vuông tay trái, tôi xuống dưới hết chưa? Nhìn thấy xuống dưới màu xanh hết chưa? Nhìn thấy chưa? Và Ctrl Shift ngoặc vuông tay phải là lên trên. Thấy chưa? Xuống dưới lên trên, xuống dưới lên trên, xuống dưới lên trên. Ok. Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả các layer. Và Ctrl Shift ngoặc vuông tay phải là lên trên tất cả các layer. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, sau khi làm xong bây giờ chúng ta mới đi đến tiếp theo một cái nữa, đó là gì? Nếu bạn ưng ý với cái layer này thì bạn giữ lại, còn nếu mà tôi không ý thì tôi có thể quyền xóa mà. Nào, để muốn xóa layer thì việc đầu tiên, bước đầu tiên của các bạn là chọn vào layer đó. Ví dụ tôi muốn xóa cái thằng màu xanh thì tôi phải chọn vào layer màu xanh. Đây, layer màu xanh đây hả? Các bạn nhìn chỗ này chưa? Bạn tích vào đây cho tôi và ấn vào nút delete là các bạn sẽ nhìn thấy. Ấn vào nút đen là các bạn sẽ nhìn thấy nhá, là xóa rồi.
Hoặc các bạn có nhìn thấy biểu tượng thùng rác trên layer không? Nhìn biểu tượng thùng rác chưa? Nhưng mỗi tội là khi tích vào thùng rác này rất là khó chịu. Đó làm gì ấy? Tích vào nó hỏi là có muốn xóa không? Đi xóa. Và layer cuối cùng là bạn không được xóa đâu nhá. Bạn nhìn này, nhìn tích vào đây nhá. Đấy, nó hỏi có xóa không? Có. Ấn vào đây mất luôn màu xanh. Hiểu cái này chưa? Nhưng mà muốn xóa nhanh ấy, ấn nút delete xóa luôn. Xóa luôn, không cần phải hỏi. Được chưa? Bây giờ bạn chọn màu tím hồng, bạn muốn xóa không? Xóa luôn, không cần phải hỏi. Bây giờ bạn chọn màu vàng không? Xóa luôn, cũng không cần phải hỏi. Nhưng cái đến đây cuối cùng thì bạn không thể xóa được nữa. Các bạn hiểu cái này của tôi không? Bởi vì xóa thì lấy đâu ra một layer của file của chúng ta. Hiểu chưa? Ok, nên là layer cuối cùng là các bạn sẽ không xóa được. Xong chưa? Hiểu về cách. Rồi, bây giờ tôi sẽ nói về một cái thuộc tính mà rất quan trọng trong thiết kế của chúng ta. Đó là phần xa gần sắc độ. Bởi vì trong một phiên bản thiết kế của chúng ta, cái tiêu chí đầu tiên chúng ta phải là sắc độ. Thứ hai là chúng ta sẽ có tiêu chí là tỷ lệ. Sắc độ phải có đậm, có trung gian và có sáng. Tỷ lệ phải có to, vừa và nhỏ. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Vậy thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là trên một cái bản layer của chúng ta tôi chọn màu xanh. Nhìn thấy màu xanh tôi chọn chưa? Ok. Và đã chọn màu xanh này không nhất thiết phải tích thẳng vào màu xanh ấy di chuyển được, bởi vì tôi có thể di chuyển ra ngoài này tôi vẫn di chuyển được màu xanh. Các bạn có nhìn không ạ? Bởi vì tôi vẫn đang là layer màu thứ ba mà. Nhìn chưa? Rồi ok. Thì các bạn nhìn thấy trên cái bảng layer của chúng ta nó có lệnh là opacity, chính là độ trong mờ của đối tượng. Có nghĩa là các bạn nhìn cái kính này chưa? Nhìn xuyên sang bên kia gọi là trong bằng không. Còn nếu mà cái chỗ mà mờ nhám nhám như kia là 50%. Có nghĩa là gì? Nếu thông số 100% là không nhìn xuyên sang bên kia, giống như cái kính ấy. Còn các bạn càng thấp xuống dưới thì chúng ta sẽ càng nhìn xuyên hơn. Ví dụ các bạn để ý này cho tôi nhá, nhìn thấy cái màu xanh đâu này, tôi sổ cái này xuống, tôi chọn 50 nhá. Thì các bạn có nhìn thấy xuyên qua chưa? Nhìn xuyên qua màu tím không ạ? Nhìn chưa? Nhìn xuyên qua thì nhìn thấy cái màu vàng chưa? Rồi, nhưng mà tôi tăng lên cho các bạn xem này. Càng tăng bao nhiêu thì cái độ nhìn sang dưới đằng sau nó càng mờ dần đi. Bởi vì cao nhất của chúng ta là 100 thì không có nhìn xuyên được nữa rồi, đúng không? Nhưng mà khi mà các bạn kéo tận xuống dưới đây thì sao? Các bạn nhìn thấy mờ chưa? Cực kỳ mờ, bởi vì lúc này thông số của chúng ta chỉ có 5% thôi. Nhìn 5%, 10% chưa? Rồi tiếp theo nhá. Đấy, thì đấy là giá trị opacity của các bạn. Và cái phần opacity của một đối tượng thì các bạn có thể ấn vào thông số trên bàn phím của các bạn. Ví dụ chúng ta muốn 50% nhá, nhìn này. Các bạn để ý này cho tôi nhá. Nhìn này, tôi tích vào màu xanh tôi chỉ cần ấn số 5 đây, tự khắc opacity 50%. Nhanh không? Đúng chưa? Chuẩn xác chưa? Rồi. Bây giờ thì tôi sẽ dạy cho các bạn là về mở file để làm gì ạ? Để đưa đối tượng sang. Được không ạ? Rồi trong thiết kế thì các bạn có đồng ý với tôi đây là file thiết kế. Và file thứ hai nó phải là file tư liệu chứ. Tư liệu thiết kế là gì? Là ảnh. Ảnh đấy là gì? Có thể là sản phẩm được không ạ? Thì các bạn ghi cho tôi là cách mở ảnh sản phẩm hoặc là mở ảnh tư liệu bằng cách là chọn file. Rồi chọn vào cái gì á? Chọn vào Control. Nhìn thấy Control chưa? Và tất nhiên là Control xong thì các bạn sẽ phải chọn đến cái thư viện ảnh của các bạn chứa là ảnh gì, đúng không ạ? Ok. Xong chưa? Control được chưa ạ? Nha, làm nhá. Như này, Control này. Lúc này các bạn có đồng ý với tôi là tôi chỉ cần chọn vào một cái file thiết kế như này không ạ? Chọn cái này được không ạ? Như này chưa? Và tôi chọn vào đây phát là tôi ấn open thì có phải là có file thiết kế của tôi được không, như này không ạ? Như này chưa? Đấy, mở ra, đây là file thiết kế và đây là tab số 2 là chính là file ảnh. Làm thế nào để đưa cái file ảnh này sang file thiết kế? Thì các bạn ghi đi. Cách đưa file ảnh sang file thiết kế như sau. Thứ nhất, bước 1 chọn ảnh. Chọn ảnh chưa? Đây, chọn file ảnh đây, được chưa? Chọn file ảnh. Bước 2 ấn vào Ctrl A. Ctrl A là tự nhiên nó có một cái biểu tượng nét đứt ấy, chạy xung quanh, các bạn nhìn thế này chưa? Và tiếp theo là các bạn sẽ ấn vào Ctrl C là copy. Ctrl A là chọn hết cái ảnh.
Ctrl C là copy cái ảnh, và cuối cùng có phải là sang file thiết kế mình chỉ ấn Ctrl V là paste cảnh vào không ạ? Các bạn hiểu cái trình tự chưa? Nào thử nhá. Nào, tôi tích vào đây Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế bên này đúng không? Tôi ấn vào Ctrl V. Thì các bạn có thấy là khi Ctrl V thì cái ảnh của tôi lên trên cùng không các bạn? Nhìn lên ở trên cùng chưa? Và đây đấy nó đang bị làm sao đây? Nó có bị to không? Vậy thì to thì phải liên quan đến việc mà thay đổi kích thước của cái ảnh đúng không? Ok, vậy thì chúng ta sẽ học về cái cách là thay đổi kích thước của tấm ảnh bằng cách như sau. Đó là chúng ta dùng lệnh là Ctrl T. Nhìn thấy chưa? Sau khi đưa ảnh sang file thiết kế xảy ra hai trường hợp. Một, ảnh nhỏ quá. Hai, ảnh to quá. Thì tóm lại nó vẫn là thay đổi kích thước nên chúng ta sẽ dùng lệnh Ctrl T. Ok, hiểu cái này không ạ? Rồi chúng ta ấn vào Ctrl T nhá. Nào, Ctrl T nào. Và khi Ctrl T thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ xuất hiện ngay những cái đầu điểm chốt cho các bạn. Nhớ này, lúc này chúng ta phải quan trọng là tại vì là các đầu điểm chốt kia nó không nhìn được thì chúng ta phải ấn thu nhỏ lại bằng Ctrl trừ. Ctrl trừ quan trọng chưa? Nhìn thấy không ạ? Ctrl trừ chưa? Rồi. Và các bạn có nhìn thấy ở đây là có 1 điểm chốt, 2 điểm chốt, 3 điểm chốt, 4 điểm chốt, 5 chốt, 6, 7, 8. Thì đối với chương trình Photoshop phiên bản 2020, 21 và 22, cái tính năng cái kéo đối tượng đồng dạng nó đã làm sẵn cho chúng ta rồi. Nên là chúng ta chỉ việc làm sao? Ra góc sản phẩm và kéo vào thôi. Có nhìn thấy không ạ? Và kéo vào thế là được rồi. Thế là tôi đã có một cái tấm ảnh kéo vào tầm này được không ạ? Ví dụ thế. Theo ý đồ của các bạn đúng không ạ? Và nếu mà bạn thấy ưng ý, bạn thấy được rồi và bạn đã chấp nhận với cái giá trị bạn kéo như nào nó theo đúng tỷ lệ rồi thì bạn ấn Enter chính là dứt lệnh. Enter chính là dứt lệnh. Nhớ không? Enter. Nhìn dứt lệnh chưa? Và dứt lệnh thì bây giờ tôi có thể đưa cái ảnh đấy sang phải, sang trái, lên trên xuống dưới được không ạ? Thì lúc này công cụ phím V của chúng ta có tác động này, nhìn này, sang trái, sang phải. Và lúc này chúng ta phóng to lên được không ạ? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, đưa sang và phóng to, thu nhỏ thoải mái. Rồi, bây giờ cho cạnh xuống dưới được không các bạn? Đúng chưa? Rồi, và nhớ một điều rằng trong cái Ctrl T này của chúng ta cũng có tính năng này, nhìn này, Ctrl T. Các bạn có thấy đầu điểm chốt không? Chúng ta có thể thay đổi chiều này được không ạ? Không thay đổi được các bạn ơi. Để muốn nha, thay đổi từng chiều thì chắc chắn là bạn phải giữ một cái phím, đó là phím Shift, là chính là thay đổi từng chiều. Nhìn không ạ? Còn để đồng dạng này không cần phải giữ Shift, chỉ cần kéo như này là được rồi. Cái cần kéo như này nó cũng được rồi này, nhìn thấy chưa? Nó tự bé lại cho các bạn, nhìn không ạ? Nhưng bây giờ tôi chỉ muốn là cái chiều này nó bẹt xuống thì có được không ạ? Thì chắc chắn là bạn phải giữ Shift. Shift chính là thay đổi từng chiều. Nhìn không ạ? Ok, chúng ta đẩy lên trên, đẩy từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới, từ phải trái qua phải, từ phải qua trái, và từ trái qua phải, từ phải qua trái. Hiểu cái này chưa? Hiểu cái này chưa? Và ưng ý rồi thì ấn Enter giúp thầy cái. Xong chưa? Rồi, các bạn hiểu về cái cách phóng to thu nhỏ các kiểu chưa? Xong chưa? Đừng, nếu phiên bản đời cũ, ví dụ như là Photoshop của chúng ta là Photoshop từ 2017 thì khi kéo để muốn đồng dạng thì phải giữ Shift. Đấy, có nghĩa là cái bản của em đời cũ không? Bản đời cũ ấn thoát lệnh bằng Escape ở góc trái màn hình em ơi. Rồi, thoát đi, rồi V cơ mà. Ctrl T thì nó mới ra được cái biểu tượng em kéo được nha. Rồi, xong chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn thiết kế nha. Nào, sau khi mà đã học xong toàn bộ tất cả tính năng này, chúng ta sẽ đi vào ứng dụng thiết kế. Nào các bạn ghi vào đây. Lúc này tôi tắt bỏ toàn bộ nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào ứng dụng này. Để muốn làm ra một cái phiên bản thiết kế thì việc đầu tiên của các bạn đó là phải chuẩn bị tư liệu. Tư liệu của chúng ta là cái gì? Là ảnh thiết kế đấy. Bởi vì chúng ta thiết kế thương mại nên là không có ảnh chúng ta không làm được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, tôi tắt bỏ cái này đi. Đây là cửa sổ E cho các bạn xem. Chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như sau, là tôi sẽ có một cái ổ F và tôi chọn vào thư viện ảnh. Đây là cái thư viện đầu tiên mà tôi làm.
cho các bạn nhìn, các bạn xem để chúng ta sẽ rút được kinh nghiệm. Thì các bạn có nhìn thấy ở trong đây nó có rất nhiều thể loại ảnh không ạ? Và ảnh này các bạn có thể liên quan đến mỹ phẩm, các bạn có thể liên quan đến thời trang, có thể liên quan đến trang sức. Nhìn thấy chưa? Có rất nhiều loại ảnh, nhìn không ạ? Đó, các bạn có thể chọn lựa những cái ảnh này, được chưa? Và tất nhiên là mỗi một cái phong cách thì nó sẽ hợp với cái tính chất ảnh của chúng ta. Và lúc này thì tôi sẽ dạy cho các bạn một chiêu thức để các bạn làm một cái điều đấy. Đây ạ. Tôi sẽ nằm chuột xuống cho các bạn nha. Các bạn nhìn những cái đồng hồ của tôi chưa? Ok, tôi sẽ tìm lấy một cái ảnh cho các bạn. Đâu rồi? Kéo xuống chút xíu. Tôi thấy là một đôi về đeo cái đồng hồ. Đây ạ, rồi ok. Đây các bạn để ý đây cho tôi nha, nhìn thấy đôi này chưa? Ui, ảnh bé quá. Xong rồi nhá, bây giờ các bạn nhìn này. Để muốn tạo ra phiên bản thiết kế, việc đầu tiên chúng ta tạo ra khổ giấy. Và sau khi tạo ra khổ giấy xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái kích thước của tôi là 1600, 1200. Vậy trong trường này tôi sẽ để 1200 thôi. Và chiều này tôi sẽ để là 600. Và tôi sẽ để là 150 độ phân giải, đúng không? Chính xác chưa? Rồi tiếp theo RGB 8 bit đầy đủ thông số chưa? Rồi tạo thôi. Bước thứ hai của các bạn là gì? Bạn phải chọn cho tôi một cái màu sắc phù hợp. Tôi sẽ chọn vào màu tím đậm, xanh đậm nhá. Nhìn này. Các bạn đồng ý với tôi là cái phương án đầu tiên là background này thì tôi sẽ mở khóa và đổ màu cho nó bằng cách màu background này, đúng không ạ? Chính xác chưa? Tiếp theo, để muốn tạo ra một cái bố cục cho thiết kế thì người ta sẽ có một cái tính năng như sau. Tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn, bởi vì cứ có layer mới thì sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó. Tôi có thể dùng một cái phương pháp như sau, đó là các bạn có thể dùng, đó là cái vùng chọn. Các bạn nhìn thấy vùng chọn chưa? Ký hiệu là chữ M, nhìn đã, đoạn này nhìn đi, đừng tập trung vào làm, bởi vì tập trung là các bạn sẽ không nhìn tôi xử lý kiểu gì đâu. Bởi vì đây là những cái lệnh mà thầy sẽ nhắc lại từ đầu cho các bạn, nhưng bắt đầu nó sẽ mang tính chất tổng hợp chứ nó không còn riêng lẻ đâu ạ. Các bạn nhìn thấy cái này chưa? Và trong quy trình khi vẽ này, các bạn nhìn này, vẽ như này thì các bạn có thấy là nó trở thành hình chữ nhật nằm ngang không ạ? Vẽ như này theo chữ nhật nằm dọc không ạ? Còn nếu mà bạn muốn trở thành hình vuông thì bạn phải giữ cái gì á? Nhìn nha, giữ shift. Nhìn giữ shift chưa? Và sau khi giữ shift xong thì các bạn nhớ nhá, tôi đã có layer mới, tôi đã có vùng chọn mới. Và lúc này tôi đổ màu được không ạ? Ok, đổ màu thôi. Chúng ta sẽ chọn một cái màu trắng cho nó dễ nhìn. Chúng ta dùng lệnh là an đen là đổ màu phía trên, đúng không ạ? Và sau khi mà đổ màu xong thì bạn dùng lệnh là Ctrl D nhá, là dứt cái lệnh vùng chọn. Có nhìn thấy cái vùng chọn xung quanh không ạ? Thì chúng ta sẽ dứt lệnh nó bằng Ctrl D. Thấy dứt lệnh chưa? Trong trường hợp này tôi muốn tạo hình cho thiết kế của tôi thì tôi sẽ phải làm như sau, đó là tôi sẽ ấn vào Ctrl T. Nhìn thấy Ctrl T chưa? Trong phần Ctrl T này nhá, nhìn này, Ctrl T chính là phóng to thu nhỏ cái hình thể. Nhưng chúng ta có thể xoay cái hình thể ra ở góc. Các bạn nhìn thấy góc này của tôi chưa? Và trong cái xoay này gọi là xoay gì? Các bạn có thấy tự do không? Xoay tự do. Nhưng khi mà xoay bằng cách để giữ shift thì nó sẽ xoay theo mặc định của máy. Nhìn đó, nó giật này, nó chỉ giật theo 45 độ một đấy, 15 độ, 3 độ đấy, nhìn thấy chưa? 45 độ chưa? Và sau khi đã làm xong cái biểu tượng này xong thì chúng ta sẽ dịch chuyển đối tượng sang trái. Và chúng ta sẽ kéo ra như này được không ạ? Được chưa? Có nhiều trường hợp mà bảo thầy ơi, vậy thì em có thể chơi một cái trò như sau, nhìn này. Chúng ta sẽ kéo như này nhá. Chúng ta có thể đặt như này được không các bạn? Chúng ta có thể đặt như này được không các bạn? Và chúng ta có thể đặt như này được không ạ? Và nhớ một điều rằng cách đặt đấy nó phải liên quan đến cái tấm ảnh chúng ta đang dùng. Nếu tấm ảnh chúng ta mà phần viết trên nó chứa nhiều ấy thì chúng ta phải vút cái này lên được không ạ? Cầm này vút lên này được không ạ? Nhìn này, tôi chưa dứt lệnh nha, chưa có dứt lệnh này. Để muốn thay đổi cạnh thì có phải cầm cái góc này kéo lên này như này không ạ? Hiểu cái này chưa? Có nghĩa là khi mà các bạn làm thì cái tấm ảnh của các bạn ấy, phần viết trên mà nó có nhiều hình ảnh, nhiều chi tiết ấy, mà chúng ta muốn nhiều thì cái phần phía trên của chúng ta ấy, cái phần này chúng ta phải mở rộng ra cho tôi. Có hiểu cái này không ạ? Còn nếu mà nó chỉ nằm ở phần viết giữa thôi, ok, thì bạn chỉ cần chọn vào giữa cân bằng như này cho tôi thôi.
Các bạn sẽ thấy rằng đây là một trong những cái thể loại bố cục dành cho bất động sản ở trên cốc đấy. Các bạn cứ nhìn thấy quảng cáo trên cốc nó sẽ có bố cục như này, đúng không ạ? Và các bạn sẽ nhớ một điều rằng nếu mà chúng ta làm khéo thì chúng ta sẽ trở thành một cái biển quảng cáo bên ngoài đường, đúng chưa? Rồi, ok, nhìn nhá. Tiếp theo này, trong trường này chúng ta sẽ chọn một cái phương pháp như sau là tôi sẽ cầm tôi kéo lên phần phía trên một tí, nhìn này, cầm kéo lên trên một tí để cái phần này, cái cạnh này nó không bằng cạnh này. Bởi vì tí nữa tôi sẽ cho một cái ảnh phần phía trên nó chứa nhiều cái hình bên trong thì tôi phải chọn cái phương pháp này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok. Tôi sẽ dịch chuyển sang trái một tí cho nó tầm này thôi. Và cố gắng làm sao cái tỷ lệ hình này của chúng ta chỉ chiếm cái tỷ lệ 1/3 so với tổng quan thiết kế thôi. Còn bên này thì chúng ta sẽ đặt chữ. Hiểu không ạ? Ok. Người ta gọi là bố cục trong khung. Và những thể loại mà hình khúc chiết và mạnh như này thì nó chỉ hợp với đàn ông thôi. Nó không hợp với phụ nữ. Phụ nữ chúng ta hợp với hình tròn, lượn sóng, nó sẽ đồng điệu hơn. Đúng không ạ? Nào, nếu em thấy ok, em muốn enter. Enter là giúp lệnh rồi. Xong chưa? Rồi, bây giờ các bạn sẽ nhớ một điều thứ hai cho tôi là gì? Trong Photoshop của chúng ta nó có tính năng là copy đối tượng. Nhìn nhá, nhìn này. Để muốn copy đối tượng thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng đó, chọn vào layer đó và ấn vào Ctrl Z. Ctrl Z nhá. Nhìn này, để ý này, Ctrl Z chính là nhân bản đối tượng. Và thường thường đối tượng nhân bản xong thì thường thường nó nằm ở phía trên. Đấy. Đấy, tôi nói xong rồi nha, bây giờ tôi làm cho các bạn xem này. Nào, tiếp theo vào đây. Để ý này. Trở về V cho chính xác, đúng không ạ? Nhìn này, chuột phải chọn vào nó cho chính xác, đúng không ạ? Như tôi đã nói bạn là muốn chọn layer không thể chọn vào M được, bởi vì M bạn chuột phải đâu có ra. Các bạn hiểu cái phím V ở đây chưa? Vừa rồi tôi nói chưa? Để muốn chọn layer thì việc đầu tiên phải chọn về V. Thì cũng phải chọn layer còn gì nữa. Chính xác chưa? Chuột phải chọn vào nó thì mới ra này. Nhìn này, bây giờ để ý lên màn hình cho thầy cái. Ôi đừng có làm, đằng nào chúng ta cũng sẽ làm rất chắc chắn cái này nhá. Như là chuột phải chọn nó chưa? Để muốn nhân bản chúng ta phải chọn là đúng layer đã. Bước thứ hai, Ctrl Z. Nhìn thấy Ctrl Z nhỉ? Các bạn có nhìn lên layer một copy không ạ? Nó giống hệt như layer đầu tiên, nhưng thường thường đối tượng copy sẽ được nằm ở phía trên, được không ạ? Và bây giờ tôi hỏi bạn nhé, nếu tôi kéo đối tượng này sang phải, được không ạ? Nào, thử kéo sang phải nhá. Như này, kéo sang phải chưa? Nhìn thấy chưa? Và lúc này tôi giảm độ opacity bằng số 5. Nhìn số 5 chưa? Opacity thì có phải nó trong mờ xuống thì có phải là ông này 100% thì trắng, và ông này 150% thì chỗ này mờ, đương nhiên là gì nữa? 30%. 30% opacity đây. Thầy có dạy opacity theo số chưa? Ấn trên bàn phím chưa? Vừa nói xong đấy. Vừa nói lúc trước đấy, ấn 50, 70, 60, 80 đấy. Cái đấy nói rồi đấy. Đúng chưa? Bây giờ nhắc lại lần thứ hai, yên tâm, mỗi lần chúng ta sẽ nhắc khoảng 100 lần. Ok, đếm đi. Rồi, tiếp theo, nhìn này. Và cái đối tượng này thường thường nằm ở phía trên thì tôi sẽ cho nó xuống phía dưới bằng lệnh gì ạ? Cho xuống dưới một layer thôi. Thì dùng lệnh gì ạ? Các bạn có thể gửi Ctrl ngoặc vuông, đúng rồi, cảm ơn em. Nhìn thấy xuống dưới chưa? Vậy thì xuống dưới như này nhá. Để như này có được không ạ? Hay là mình để như này có được không các bạn? Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Rồi, tiếp theo này, tôi lại copy cái này ra được không ạ? Đây các bạn nhìn này, tôi lại copy cái này ra được không ạ? Nhìn nhá, copy thì bằng cách nào? Lại ấn vào Ctrl Z được không ạ? Ctrl Z. Và khi Ctrl Z thì có phải cái này nó sẽ sáng lên không? Bởi vì hai cái này là ngày nhân đôi mà. Nhìn này, tôi sáng hơn chưa? Và tôi được quyền này lại cầm đối tượng này, tôi có thể kéo ra như này được không các bạn? Hiểu cái này của tôi chưa? Bây giờ muốn chọn vào thằng này đúng không? Chuột phải chọn vào thằng này, kéo ông đấy. Muốn chọn thằng này không? Chuột phải chọn vào thằng này, kéo ông đây. Chuẩn chưa? Em thấy cái bài toán chọn vào đây có quan trọng không? Rồi, sau khi đã làm xong, tiếp theo nhá. Để ý này. Riêng cái phiên bản màu trắng này chúng ta sẽ dùng một cái thao tác như sau. Tôi lại nhân bản tiếp theo một thằng này. Nhưng trước khi nhân bản thì tôi phải chuột phải vào nó đã. Tôi nhân bản thằng to nhất ở trên màu trắng trên cùng này được không ạ?
Nhìn nha, nhân bản bằng cách nào? Có phải ấn vào Ctrl Z không em? Đúng không? Rồi ok, Ctrl Z. Thì tôi kéo ra cho bạn xem là đây cái miếng này của tôi đây. Nhìn thấy cái miếng này tôi copy ra chưa? Rồi có nhiều người bảo thầy ơi em muốn đổ màu lại cái này được không ạ? Đổ màu được không ạ? Thì có nhiều người nhé, đổ màu bằng cách như sau là chúng ta chọn màu và đổ màu phát như này. Thì có phải nó full màn hình không ạ? Đấy, nhìn thấy kể cả kéo xuống nó cũng full màn hình luôn cho các bạn luôn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Có nghĩa là khi đổ màu như này là sai. Các bạn nhìn này, đây đối tượng của chúng ta nó là hình trắng này, mà bạn chỉ muốn đổ màu trong cái hình trắng này thôi. Thì các bạn nhìn này, để ý này, cách đổ màu vào đối tượng mà nền chúng ta không đổ. Thì chúng ta trong cái bảng layer chúng ta có một cái biểu tượng cực kỳ hay, đó là biểu tượng hình ô vuông. Người ta gọi là khóa cái nền lại, chỉ đổ màu vào đối tượng thôi. Nhìn thấy cái biểu tượng này chưa? Gần cái chữ nóc chưa? Gần cái bút chưa? Ok, tích vào nhá, nhìn để ý cho thầy này. Tích vào một phát, em yên tâm một điều rằng chúng ta ấn vào Ctrl đen là đổ màu phía dưới, đúng không? Chúng ta cầm, nhìn các bạn có thấy là màu trắng tôi thành màu khác chưa? Rồi lúc này chúng ta được quyền cầm đối tượng đặt vào trong đây. Các bạn có nhìn thấy chưa? Nhìn thấy đặt vào trong chưa? Và tôi đặt nùi vào bên trong để nó nộ cái màu trắng này ra. Và các bạn nhớ một điều rằng là đây chính là phần để tạo khung cho thiết kế. Và khung thì các bạn có nhìn thấy tôi có viền màu trắng chưa? Nó giống như cái bức tranh của bạn có khung, giống như cái thiết kế kia kìa. Em có nhìn thấy khung viền nó màu đỏ không ạ? Bởi vì tất cả những cái thiết kế mà có khung thì luôn luôn là sắc nét. Tất cả những cái thiết kế mà có khung thì luôn luôn đặt trong giá trị đó là an toàn. Hiểu an toàn chưa? Biết an toàn là như thế nào chưa ạ? Ok. Xong chưa? Nào xong rồi. Thì bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là chỉ việc là chỗ này đưa ảnh vào được không em? Ok nha. Để muốn đưa ảnh vào thì các bạn có đồng ý với tôi là phải mở file ảnh không ạ? Rồi cái mở file ảnh thôi. Nhìn này. Để muốn thiết kế bất cứ một đối tượng nào thì chúng ta phải có một cái file ảnh. Mà file ảnh nó nằm ở đâu? Nó nằm ở thư viện ảnh. Đây à. Tôi sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là đồng hồ. Và sau khi tôi chọn vào đồng hồ xong thì chúng ta sẽ có cái gì ạ? Chúng ta lăn chuột xuống, tôi lăn chuột xuống. Tôi sẽ chọn một cái đồng hồ dành cho đôi bạn này được không ạ? Nhìn chỗ này chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn một cái nhân vật khác, ví dụ chọn vào đây. Nhìn chưa? Hoặc chọn vào đây. Đấy nhá. Có rất nhiều những cái trạng thái để bạn lựa chọn. Đây ạ. Ok, tôi sẽ chọn cái này. Đấy, rất là nhiều những hình ảnh để các bạn lựa chọn. Không biết có phải cái này không, nhưng mà các bạn tôi chọn vào đây nhá. Hoặc là tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây. Đấy, các bạn có thể một là chọn như này, tôi chọn vào đây ấn open. Các bạn có nhìn thấy cảnh này của tôi chưa? Và phóng to lên tí ạ. Đây ạ. Mở file ảnh đúng không? Thì có phải là cách đưa ảnh vào trong thiết kế thì có phải là ấn vào Ctrl A không các bạn? Ctrl A là chọn hết đúng không? Ctrl C là gì? Copy. Và cuối cùng có phải là sang file thiết kế của chúng ta là chúng ta ấn vào Ctrl V không các bạn? Nào, chuột phải vào biểu tượng. Nhớ nhá, trước khi cho tấm ảnh vào đâu thì mình phải chuột phải vào layer đó. Nhìn không ạ? Nhớ nhá, trước khi cho ảnh vào đâu thì phải chuột phải vào layer đó. Nhìn thấy chuột phải layer chưa? Rồi ok. Lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl V. Các bạn nhìn thấy Ctrl V thôi chưa? Và lúc này chúng ta chọn vào Ctrl G, có được không ạ? Ctrl G là cách cho ảnh chui vào khung. Cho ảnh vào khung thì bằng Ctrl G nha. Ctrl G. Ấn chặt Ctrl, ấn vào phím An và ấn nút G nhá. Xong chưa? Rồi Ctrl G thử nhìn nhá, nhìn này nào. Ok, Ctrl G các bạn có thấy là chui vào chưa? Nhìn thấy chui vào chưa? Ok, rồi Ctrl Z lại làm lại. Cách thứ hai, các bạn giữ chặt phím An cho tôi và chỉ vào layer trên cùng, nhìn thấy chỗ này chưa? Thì nó có nghĩa là nó sẽ chui vào thẳng dưới đây ạ. Hiểu không? Thì đây cũng tương ứng với lệnh là Ctrl G cho các bạn giữ chặt An và di vào vị trí giao giữa layer trên và layer dưới. Đây ở chỗ giao này, chỗ kẻ giữa này, đúng không? Ấn vào đây phát lại chui vào. Hiểu cái này chưa ạ? Ok. Không thích thì lại xóa đi ạ, có được không ạ? Xóa đi ạ. Hiểu cái này chưa? Rồi, không thích cái ảnh này lại xóa đi ạ, không sao cả. Thấy chưa?
Rồi tiếp theo nhá, tôi sẽ chọn vào đây. Tất nhiên tôi chọn ảnh này, khả năng là tôi sẽ chọn cái ảnh này. Đấy, các bạn nhìn ảnh này của tôi chưa? Trông nó cũng hấp dẫn. Rồi chúng ta sẽ kéo xuống. Rồi tôi chọn ảnh này nhá, nhìn nhá. Nào các bạn nhìn vào đây. Các bạn có thể có một cái cách khác là các bạn sẽ chọn vào biểu tượng. Nhìn này, Ctrl C. Tôi sẽ ấn vào Ctrl O nhá. Nhìn này, Ctrl O. Chúng ta sẽ mở cái file ảnh của chúng ta ra. Các bạn sẽ kéo xuống một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái ảnh của tôi. Chúng ta sẽ có một nhân vật. Đó là nhân vật về đeo đồng hồ. Nó có thể là cái này, nó có thể là cái này. Nhìn đâu ạ? Nhìn này chưa? Các bạn sẽ chọn vào đây, chọn ở Open cho tôi. Thấy nhá, có rất nhiều những cái cách chọn này. Nhìn nhá, nhìn này. Lại tiếp tục chọn lại nhá cho các bạn xem này. Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì tắt đi đúng không ạ? Rồi tắt đi. Sau khi mà Ctrl E xong, Ctrl C xong, copy rồi thì bạn sẽ chuột phải này, chuột phải vào chính cái layer đầu tiên và các bạn ấn vào Ctrl V cho tôi thì lúc này được rồi thì chúng ta sẽ chọn vào Ctrl and G. Các bạn có thấy là lúc này cái ảnh của chúng ta có bị to quá không các bạn? Thì chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ này. Được không? Như này được không ạ các bạn? Như này chưa? Đó, và chúng ta có thể thu nhỏ từ trên xuống dưới như này nữa. Đấy. Có nghĩa là như này nhá, được chưa? Ok, vậy thì cái ảnh của chúng ta đã khá là được rồi. Bây giờ chúng ta làm một cách nào nữa? Tôi có thể thay background được không ạ? Nhưng trước khi thay background này các bạn nhìn này, ở đây có một chiêu thức là chúng ta hãy chọn màu theo sản phẩm. Bằng cách nhìn các bạn có thấy background tôi ạ? Tôi có thể dùng phú y ngắn được không ạ? Nhìn y ngắn chưa? Y ngắn là chọn màu này, chỉ thẳng vào cái màu của cái áo. Nhìn thấy chỗ màu của áo chưa? Có màu rồi thì tôi có thể đổi màu lại được không ạ? Có nghĩa là tôi lúc này tôi không lấy từ màu từ cảm quan và mắt nữa, mà tôi lấy màu từ áo của người thì có phải nó kéo sang bên này không ạ? Nó sẽ đồng điệu hơn. Ok, and then các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Hiểu cách của tôi làm chưa ạ? Rồi, vậy thì cái background này mình có thể chọn một cái ảnh có sẵn nền mình đưa vào không ạ? Đúng chưa? Nó có thể có một cái nền. Ok, vậy tôi có thể chọn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cái giải pháp cho nó, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào ổ F. Chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng cái gì á? Background. Chúng ta sẽ chọn vào phần texture và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng. Ví dụ chúng ta có nền đen. Đấy, đây là một trong những cái nền cũng khá là hợp với thiết kế này. Nhìn không ạ? Tôi có thể điều khiển đấy, Ctrl A được không ạ? Lại Ctrl A, lại Ctrl C. Sau đó thì sang cái file thiết kế này thì có phải chuột phải vào background không ạ? Và Ctrl V được không các bạn? Nhìn chưa? Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T để chúng ta thu nhỏ xuống. Đấy, làm rất là cẩn thận để chúng ta làm tử tế, để chúng ta làm thiết kế cho nó chuẩn xác. Rồi, ok. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và lúc này các bạn sẽ gặp một cái trường hợp như sau: bảo thầy ơi, nhưng mà lúc này em muốn rằng cái tông màu này nó không phải là màu trắng nữa mà nó có thể thiên về màu cam, có được không? Ví dụ thế, đúng không ạ? Ví dụ như này nha. Vậy thì màu trắng hay màu cam hay là màu gì đó thì bạn có thể được quyền chọn vào nó này. Các bạn còn nhớ cái khóa nền của thầy không? Đây tôi làm lại cho các bạn nhớ thôi. Ok, tôi có thể chọn một cái màu cam chẳng hạn như này, kéo đây, kéo màu cam nhá. Nhìn này, đổ màu được không ạ? Giữ án, delete. Các bạn có nhìn thấy màu cam tôi chưa? Rồi tôi lại chuột phải chọn thằng dưới nữa. Tôi lại cũng khóa nền tiếp theo. Khóa nền chưa? Và tôi lại đổ màu tiếp theo. Có nhìn thấy màu cam này chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, tiếp theo. Nhìn này. Tôi hỏi bạn nha, nếu bây giờ tôi làm ra một cái layer mới trên cùng và tôi vẽ một cái biểu tượng chấm nó như thế này. Nhìn đây, chấm nhỏ không ạ? Giữ shift vẽ một cái vùng chọn nhưng không to như vừa rồi. Tôi to và tôi cho nhỏ lại, tôi xoay đúng không? Bây giờ tôi vẽ nhỏ thôi. Bởi vì đây là tôi làm theo hình thức trang trí. Tôi sẽ trang trí vào vị trí của nó bằng cách làm sao? Tôi nhìn này, đập đây mới chưa? Có vùng chọn mới, sẽ có layer mới. Có layer mới, tôi đổ màu and delete. Các bạn có nhìn thấy màu cam này của tôi chưa? Và lúc này tôi hỏi bạn, tôi đặt vào đây được không các bạn? Như này chưa? Và đập này tôi có thể giảm opacity bằng khoảng 50% được không? Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa?
Ok. Tiếp theo bây giờ như này nhá. Tiếp này, tôi có thể vẽ một cái ô, ví dụ có nhiều trường hợp tôi vẽ một cái ô chỗ này được không ạ? Tôi vẽ ô đến từ đây đến đây. Ok, tôi sẽ nuôi cái người này nuôi sang đây một tí. Các bạn biết là nếu mà nuôi người sang đây một tí thì nó bị sao hả? Nó bị hỏng này đúng không? Nhìn đây hỏng này chưa? Rồi, tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức như này. Nhìn chỗ này bị hỏng chưa? Các bạn biết dùng cái công cụ M nhìn này. Nếu tôi quét vào đây, nhìn quét vùng chọn chỗ này chưa? Các bạn có thấy nền chỗ này giống nhau không? Nếu tôi ấn vào Ctrl T thì có phải là Ctrl T chỗ này không? Tôi có thể giữ shift tôi kéo dạt ra nhảy được không? Thì có phải nó chỉ kéo đoạn này không ạ? Thì có phải nó lấn áp được cái phần này không ạ các bạn? Nhìn thử nhá. Ctrl T thử xem là xem đúng không? Nhìn chưa? Giữ shift có phải kéo ra như này, cầm là kéo ra này. Thì nó hết rồi, tại vì bản thân là tôi đang chọn cái nền chỗ giống nhau rồi tôi kéo dạt ra. Nhưng không bao giờ làm được với một tấm ảnh bằng giống như một cái bánh mà bạn kéo dạt phát người ta biết ngay. Có hiểu không? Có nghĩa là cái nền của chúng ta là những cái nền rất là giống nhau chúng ta mới làm trò này được. Các bạn thấy là tự nhiên bố cục tôi được nuôi vào trong chưa? Vậy nó thở dễ hơn không? Ok, Enter, rất nãy. Và tôi ấn vào Ctrl D. Xong cái này chưa? Rồi, tiếp theo thứ hai này. Khi người ta trong thiết kế người ta có tổng quan và trích đoạn. Tổng quan là gì? Là người đeo đồng hồ là tổng quan. Trích đoạn là gì? Chúng ta sẽ view một cái đồng hồ ra để làm sao cho nó đẹp. Được không ạ? Ok, chúng ta sẽ làm cách như sau. Ví dụ trong trường này bảo là ơi thầy ơi, em muốn là cái người nó sẽ nằm ở chỗ này thôi, được rồi. Sau đó em vẽ một cái hình ô vuông chỗ này, em đặt một cái đồng hồ có được không ạ? Được chưa? Rồi, ok, bây giờ tôi sẽ vẽ cho các bạn xem. Tôi lập ra một layer mới cho các bạn và tôi lại vẽ một cái vùng chọn đúng là bằng hình vuông. Nhìn giữ shift chưa? Rồi, tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu cho các bạn, đó là màu trắng. Đổ màu nhá. Thì các bạn có thấy là lúc này nó màu trắng trên cùng không? Ctrl D là rất nảy. Sau đó để các bạn sẽ làm sao? Chúng ta ấn vào Ctrl T và xoay góc độ ra. Giữ shift xoay như này thì có phải trùng sắc độ. Chúng ta kéo vào đây. Nhìn này chưa? Chúng ta đặt như này. Các bạn có nhìn thấy tôi đặt như này chưa? Ok, xong rồi chưa? Liệu tôi có thể cho cái hình đồng hồ nó vào đây được không? Ok, giữ shift nhá các bạn nhìn này. Các bạn có thể chọn một cái như đó, Enter một cái được cho tôi. Sau khi Enter xong thì các bạn hãy chọn cho tôi bảo là thầy em có thể chọn cho nó opacity được khoảng 50% được không? Để cho nó mờ mờ tí ạ. Ok, 50%. Làm chưa? Sau đó bây giờ tôi ấn vào Ctrl G thì các bạn có đồng ý với tôi nó sẽ nhân bản đấy không ạ? Đây là lệnh chúng ta làm này, Ctrl G này. Các bạn nhìn thấy cái này chưa? Và tôi sẽ chọn cái này là khoảng 100%. 100% chưa? Và lúc này 100% thì các bạn có phải dịch chuyển sang trái thì có phải nó lộ cái phần dưới ra không ạ? Hiểu cái này chưa? Cái dưới là 50%, cái trên là 100% thì có phải hai cái thằng Ctrl G thì nó trùng đè nhau. Tôi dịch chuyển cái này vào trong thì nó nộ cái này ra được, đúng không ạ? Và cái này nếu mà thấy rõ quá, em có thể chọn vào 30% thôi. Chuột phải chọn vào chính cái layer. Thấy chưa? Bài chuột phải quan trọng không? Và lúc này chúng ta sẽ chọn đến cái này. Sau khi đến cái này tôi lại nhấn bản em một lần nữa được không ạ? Để tôi làm cái viền trắng giống như cái người ấy. Để tí nữa tôi cho cái đồng hồ vào. Ok, tôi chuột phải, tôi chọn vào đúng đó. Tôi giữ phím Alt, tôi copy ra. Nhìn này, sự Ctrl G. Tôi kéo ra ngoài nhá, kéo ra ngoài chưa? Tôi sẽ đổ cái màu này khác biệt để cho các bạn nhận biết được. Thì có phải là khóa nền không ạ? Nhắc này lại khóa nền nhá. Bằng Ctrl đen. Và lúc này cái này các bạn sẽ cần kéo vào vị trí. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Và sau khi đã có hình này xong thì bây giờ chúng ta tiếp tục là chọn ảnh. Ctrl N. Và sau khi chọn ảnh xong thì chúng ta sẽ chọn vào ổ E. Chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Đâu rồi thư viện ảnh đây. Và sau khi thư viện ảnh xong thì chúng ta lăn chuột xuống tìm một cái đồng hồ trông nó xịn xò một tí. Nè, xong. Đúng không ạ? Kéo vào đây, đi vào đây, đi vào đây. Ok, các bạn nhìn thấy đồng hồ này của tôi chưa? Open nhá. Wow, nhìn chưa? Nào muốn đưa cái ảnh này sang thì có phải lại ấn vào Ctrl A đúng không? Thứ hai là Ctrl C đúng không ạ? Thứ ba là tắt đi. Đúng không? Tắt đi để cho nó nhẹ thôi. Chứ còn file cái ảnh cái máy của bạn mà nó siêu mà máy nó mạnh thì không cần phải tắt đâu. Cứ chơi nào được. Và tôi hỏi bạn là trước khi đưa sang thì có phải là phải chuột phải chọn là chính cái nơi định cho vào không ạ? Rồi lại chuột phải chọn layer cho vào. Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl V được không các bạn? Ảnh to chưa? Ảnh to như này thì có phải ấn Ctrl trừ để thu nhỏ lại để ấn vào Ctrl T không các bạn?
Thu nhỏ như này được không ạ? Cầm máy kéo lên trên, cầm máy kéo lên trên, tầm này được chưa? Cứ tạm thời như này đã nhá. Rồi ok, phóng nó càng cho to. Nào bây giờ chúng ta ấn vào Enter là dựng lệnh. Cho ảnh chui vào cái khung thì bằng lệnh gì ạ? Đúng rồi, Ctrl Alt G là cho chui vào. Có nhìn thấy đồng hồ tôi chưa? Ok, chúng ta sẽ phóng to và chúng ta đặt ở vị trí này. Ctrl T và thu nhỏ lại tầm nữa để làm sao cho nó hợp lý. Đấy, ví dụ như này, tôi đặt như này được không ạ? Nha, đây là một trong những cách tạo ra bố cục thôi. Ok, chúng ta chọn vào đây, được chưa? Enter. Xong chưa? Rồi, bây giờ tôi hỏi bạn nhá, cái màu này bạn có thích màu này không, hay là tôi thích kéo vàng này lên được không ạ? Tôi thể kéo vàng được không các bạn? Kéo vàng nhá, lại khóa nền. Tôi nhắc lại cho nhớ thôi. Tôi sẽ chọn một cái màu cam. Ok, tôi lại đổ màu cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy cây cam của tôi chưa? Chuẩn chưa? Rồi ok. Vậy thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi đã có một cái tín hiệu như này đúng không ạ? Bây giờ tôi hỏi bạn tiếp theo lần đấy nhá. Các bạn đã biết cho ảnh chui vào khung rồi đúng không ạ? Vậy thì cái khung trắng này có phải là khung không các bạn? Cái trắng này có phải là khung không? Nếu tôi đưa một chất liệu vào đây thì sao? Tôi lấy một cái ảnh chất liệu tôi cho chui vào đây thì có khác gì là cái đồng hồ hay thằng người không ạ? Nhưng chất liệu nước ngoài tôi có thể lấy chất liệu vàng không các bạn? Tôi kiếm một miếng vàng tôi cho chui vào đó thì cái viền của đối tượng ảnh của chúng ta chính là bằng vàng để cho nó sang trọng hơn. Ví dụ Ctrl. Lúc này chúng ta sẽ chọn đến ổ gì? Ổ F, nhìn thấy ổ F chưa? Chúng ta sẽ chọn vào Photoshop và chúng ta chọn vào cái gì á? Chúng ta chọn vào biểu tượng giáo trình. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Sau này các bạn sẽ làm rất là nhiều những thứ này của tôi. Tôi sẽ chọn vào đây. Các bạn có nhìn chất liệu vàng không? Thay cho việc thằng người chui vào, cái đồng hồ chui vào thì bây giờ tôi cho background chui vào được không ạ? Ok, Enter. Nhìn này của tôi chưa? Lại theo thông điệp bình thường nữa, có phải là Ctrl A chọn hết không? Bước 2 Ctrl C đúng không ạ? Bước 3 là gì? Sang file này đã. Bây giờ chơi nhiều tí nào. Bây giờ muốn cho chui vào này vào trước không ạ? Chọn cái này nhá, chọn vào ống trắng này trước được không ạ? Chọn chính xác chưa? Chính xác rồi, Ctrl V được không các bạn? Ctrl V thì nó to như này đúng không? Cho chui vào bằng lệnh gì? Rồi, có phải viền nó màu vàng này không các bạn? Nó đỡ bị bật hơn so với màu trắng không các bạn? Rồi, tiếp theo ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ cái viền này tí. Ok, tôi đã tạo ra một chất liệu đó là gì? Viền của chúng ta bằng vàng. Tiếp theo tôi có thể chọn vào cái viền màu trắng chỗ này được không ạ? Nhìn này chỗ này chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl V được không các bạn? Lúc này chúng ta lại ấn vào Ctrl Alt G lại chui vào, tôi lại có viền vàng thứ hai, lại Ctrl T, lại thu nhỏ lại. Thấy chưa? Ok, các bạn nhìn này của tôi chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ liên quan đến việc trang trí nhá. Các bạn nhìn này. Lúc này chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi lại vẽ một cái vùng tròn ở trên cùng to hơn, nhìn thấy to hơn chưa? Nhìn to hơn chưa? Chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta đổ một cái màu đó là màu cam. Nhìn màu cam tôi chưa? Thì lúc này tôi đặt cái màu cam này tôi đặt vào đây. Ví dụ như này, trường hợp này đặt vuông này đúng không? Tôi cho lên trên tất cả này. Đây ạ. Bạn đặt này chưa? Lúc này chúng ta ấn vào số 50 được không các bạn? Các bạn nhìn thấy cái miếng này của tôi chưa? Ok. Và sau khi đã có miếng này xong rồi tôi giữ phím Alt, tôi copy được miếng ở góc này và tôi lại ấn vào Ctrl T, tôi thu nhỏ làm tí nữa. Thì ở đây nó sẽ có một cái tiêu chí cho các bạn, ở chỗ này là to, chỗ này vừa và chỗ này nhỏ chẳng hạn như thế. Đấy là việc mà chúng ta trang trí. Còn nếu mà chúng ta không thích trang trí thì chúng ta có thể xóa đi. Đấy, giống như tôi vừa nói cho các bạn đúng không? Rất là dễ, chúng ta sẽ xóa này đi. Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ, bên tay trái là hình ảnh của sản phẩm thì bên tay phải của chúng ta là khoảng không đúng không? Thì cái này có cần logo không các bạn? Ok, logo Ctrl nó. Chúng ta sẽ chọn đến cái ổ gì? Ổ F. Chúng ta chọn đến phần thư viện ảnh. Chúng ta chọn đến đồng hồ. Chúng ta kéo xuống, kéo xuống, kéo xuống. Chúng ta kéo xuống. Và các bạn lên trên mạng kiếm cho tôi một cái logo gọi là logo PNG. Các bạn chọn Rolex này, nhìn thấy chưa? PNG nhá. Nhìn chưa? Các bạn có thể chọn logo PNG như thế này. Các bạn có thể chọn logo PNG như thế này. Đây ạ, tôi sẽ kéo xuống cho các bạn xem. Nhìn nhận JPG như này được chưa? Đây tôi chọn PNG như Omega đi. Được chưa? Ấn OK nhá. Nhìn thấy không có nền chưa? Không có nền như này thì chỉ việc làm sao hả? Nhét vào thôi. Dễ chưa?
Và tôi hỏi bạn nhân logo to như này có cần phải Ctrl T không? Đấy, đơn giản vậy thôi đấy ạ. Kéo xuống, đặt vào đây, phóng to, kéo thu nhỏ, đặt vào đây. Và nhớ một điều rằng logo phải đặt cân bằng ở giữa khoảng không. Và logo không được to quá so với chữ. Enter được chưa? Và logo này các bạn muốn là nó là màu cam hay là muốn nó bằng vàng thì lại ấn vào Ctrl V thì có phải có cái ảnh nào? Lại chui vào thì không phải là chui vào khung nữa mà là chui vào logo. Logo là khung mà. Đó, Ctrl Alt G, Ctrl T và chúng ta thu nhỏ được như này không ạ? Ok, chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Đấy, ví dụ thế. Được chưa? Enter nhảy được không ạ? Việc thứ hai của các bạn là gì? Cho tôi một cái nội dung vào đây. Nội dung thì các bạn có thể ghi là T, nhìn nhá. Để muốn thiết kế thì rất đơn giản là chọn vào text, chúng ta tích vào đây một cái, chúng ta đánh thẳng màn hình. Nhìn này, tích thẳng màn hình nhé, chứ không phải rác vào cái vùng nhá, nhìn tích thẳng màn hình này. Chúng ta ghi là đồng Hồ Nam được không ạ? Tôi ghi không dấu nhá. Ok. Các bạn nhìn đồng Hồ Nam nha, chữ có to không? Ok, thu nhỏ lại và Ctrl T, Ctrl T quen chưa? Kéo lại. Đặt đây được không các bạn? Cầm đây kéo lại. Được chưa? Enter nhá. Khoảng không này, khoảng không từ đây cho đến đây, nhìn này, bằng từ đây cho đến đây. Nhớ này chưa? Và tiếp theo này, cái phông chữ này các bạn nhớ là cái khoảng cách từ chữ 1 đến chữ 2 nó hơi bị thưa. Chúng ta có thể tích T và chúng ta tích vào đây, giữ An, đẩy sang một tí, giữ An, đẩy nút sang trái. Nhìn đi cái bàn phím của chúng ta nó nút sang trái sang phải, lên trên xuống dưới chưa? Sang trái, sát lại một tí, tích vào đây, sang trái một tí. Nếu thấy ưng ý với phông chữ này chọn nó. Còn nếu không thấy ưng ý thì chúng ta chọn vào T này, nhìn này T chưa? Chúng ta tích vào biểu tượng thanh thuộc tính này, sổ xuống. Các bạn có nhìn thấy nhiều phông chữ chưa? Chúng ta có thể chọn một cái phông nào đó, đúng không? Chúng ta có thể lăn chuột. Chúng ta có thể chọn phông vuông. Rồi chúng ta có thể chọn phông nó cứng hơn. Này, chúng ta kéo xuống, cứ lăn chuột đi, chúng ta sẽ tìm thấy cái phông mà nào mà nó hợp lý hơn. Đấy, mình được quyền mình thay đổi mà, nhìn thấy không? Ok, các bạn nhìn chưa? Ví dụ trong trường hợp này tôi thích cái phông nó có chân như này, tôi sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi sẽ kéo này một tí nữa, được chưa? Nào, các bạn nhìn này chưa? Và cái chữ T này của tôi muốn là nó phải là màu cam, được không ạ? Tôi sẽ cầm này, tôi kéo màu cam cho các bạn. Ok, thế là chúng ta đã có đồng Hồ Nam. Và phía dưới của chúng ta sẽ có một cái tiêu chí như sau. Có thể là tôi sẽ đẩy xuống đây một tí này. Cái logo tôi để đây này, tôi sẽ chọn vào T, tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ ghi là giảm, ví dụ như là 65% chẳng hạn như này, đúng không ạ? Và người ta sẽ có tiêu chí là sao? Tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ xuống, tích to và tích nhỏ. Thì lúc này các bạn nhớ nha, trong phần thiết kế đồ họa chúng ta nó sẽ có gì? Phông có chân đi với phông không chân. Thì tôi sẽ chọn phông này không chân bằng cách tôi T, tôi thay đổi phông lại bằng cái phông giống như vừa rồi đấy. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ kéo xuống cho các bạn xem. UTM đây, UTM Avo, được chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn phông này. Và với cái phông này xong thì tôi sẽ chọn vào thuộc tính là nét đậm. Và sau khi nét đậm xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại một tí nữa nhá. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Lúc này các bạn tha hồ, các bạn chọn cho tôi giá trị là bằng bao nhiêu phần trăm. Ví dụ cái trường hợp này các bạn sẽ chọn vào T và bạn chọn cái phần 60% này có thể sáng hơn thì màu có thể là sáng hơn như thế này. Các bạn có nhìn thấy sáng hơn chưa? Và tiếp theo nữa này, trong trường hợp khi các bạn thiết kế, các bạn thấy rằng đối tượng của chúng ta background nó bị sao? Bị nó quá nổi so với chữ và khiến cho chữ chúng ta khó nhìn. Thì các bạn sẽ phải để ý đây cho tôi này. Đây ạ. Các bạn có nhìn thấy cái background này của tôi ạ? Tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ kéo cho bạn xem nhá. Đây nền của nó như này. Nhìn nền của nó như này chưa? Tôi sẽ đổ cái màu nền lại cho các bạn. Tôi tích vào nền này. Tôi sẽ chọn cho nó một cái nền màu đen xì cho các bạn. Đây, màu đen này. Nhìn thấy đen chưa? Nổi chưa? Nhưng cái đối tượng này các bạn có thấy là nổi quá không? Nổi như này thì chúng ta có thể làm gì để cho nó bớt nổi được ạ? Có opacity được không ạ? Có opacity thì có phải nó sẽ trầm xuống dưới nền không ạ? Thử nhá. Ví dụ tôi đặt cho số 50% được không các bạn? Thì nó mờ đi thì có phải nó mờ đi thì có phải nhìn thấy cái đen dưới không?
Chính xác chưa? Thì có phải em nhìn thấy cái chữ này rõ không ạ? Hiểu cái này chưa? Hiểu cái này chưa? Và với cái cách như này này các bạn sẽ làm ra một sản phẩm như là đồng hồ được. Còn để muốn tạo ra một cái giá trị mà ánh sáng nó lấp na lấp lánh thì chúng ta phải dùng phương pháp cuối cùng là đơn giản như này thôi. Ví dụ các bạn sẽ ấn vào Ctrl O, rồi các bạn có thể chọn vào biểu tượng nhé. Toàn là Ctrl O lấy ảnh vào, sau đó chỉ opacity thôi, Ctrl T chấm hết. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là thư viện ảnh, chúng ta sẽ chọn vào background và chúng ta sẽ chọn vào phần texture. Các bạn nhớ nhá, về nhà tôi sẽ render bài này xong tôi gửi lại cho các bạn. Tôi sẽ gửi file ảnh cho các bạn để các bạn thực hành theo. Còn nếu chuẩn rồi thì tôi sẽ gửi thêm một cái bài nữa cho các bạn để thực hành tiếp. Đúng không ạ? Nào, các bạn sẽ kéo xuống đây cho tôi. Có nhìn thấy biểu tượng chấm xanh này không ạ? Cái này được gọi là nhấn nhá trong thiết kế đấy ạ. Các bạn tích vào đây cho tôi, ấn open. Có nhìn thấy cái đen màu này chưa? Tôi ấn Ctrl A nhá, Ctrl A chọn hết này, Ctrl C copy này. Sau khi copy xong thì tôi tắt đi, tôi chỉ cần đưa sang file thiết kế thôi. Đây ạ, nhìn này chưa? Tôi ấn vào Ctrl V. Các bạn sẽ nhìn thấy cái này chưa? Cái cảnh nó có to các bạn? To. Tôi ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại được không ạ? Đặt đây được không các bạn? Giữ shift nha, giữ shift là có thể kéo bẹt xuống được theo từng cạnh đúng không ạ? Cầm này kéo đây. Có nhìn thấy chỗ này có miếng màu đen không ạ? Nhìn miếng màu đen chưa? Nhìn nha, nhìn này. Để muốn làm cho tấm ảnh loại trừ cái phần màu đen và chỉ giữ lại cái phần màu trắng và màu sáng của chúng ta sẽ chọn vào layer. Nhìn layer chưa? Bước 2, sổ xuống cái biểu tượng trong bảng layer đó và chọn thuộc tính screen. Các bạn nhìn đây chưa? Nhìn này, nhìn thấy chưa? Nhìn xuyên chưa? Ok, tôi đã làm xong cho các bạn một sản phẩm liên quan đến cơ bản về một thiết kế. Với cái bài tập hôm nay nó chỉ đến đây thôi. Buổi sau tôi sẽ có nội dung tư liệu kỹ, sau đó để tôi sẽ làm cho bạn xem. Nhưng mà chúng ta cũng sẽ trên tinh thần là sẽ nhắc lại cái bài hôm nay và chúng ta bắt đầu làm ứng dụng. Nhưng chắc chắn nó sẽ phải đẹp hơn rất là nhiều. Các bạn hiểu không ạ? Tôi cho bạn xem một số cái sản phẩm mà chúng ta có thể làm được. Làm kỹ có nghĩa là sau này là làm sản phẩm thật đấy em. Sơ bộ chỉ như này thôi nhá. Đấy, những cái tư liệu này tôi sẽ gửi cho các bạn từng cái một. Trong bài có bao nhiêu cái thì bạn sẽ làm bấy nhiêu cái luôn. Chúng ta ấn vào Ctrl Shift S đã để nhắc lại cái gì ạ? Lưu nó lại đã. Được không ạ? Tôi sẽ ghi là 1, 2, 3, 4 trên màn hình. Để tí tôi bật lại, tôi sẽ gửi render xong tôi gửi cái file này, những cái ảnh này cho các bạn chứ. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, ok. Gì này, Ctrl O cho các bạn xem một sản phẩm thiết kế mà chúng ta học thực tế mà, chứ đâu chúng ta học chơi đâu à. Chúng ta chọn vào đây và tôi sẽ chọn vào giáo trình, tôi sẽ chọn vào tiếp theo là bố cục. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là tôi sẽ có bố cục như sau. Ví dụ nhá, đây là khi mà các bạn học đến pen thì các bạn sẽ học được cái này. Chắc có lẽ là chúng ta sẽ nhìn thấy, nhìn chưa? Học đến pen là chúng ta sẽ học đến cái này. Và tất nhiên là phải có tư liệu để chúng ta làm cái này. Được không ạ? Ok, các bạn có nhìn thấy tư liệu của tôi nào khi tôi ấn vào đấy nha, cho bạn xem này. Đây ạ. Ctrl O. Đó, làm chúng ta sẽ nhìn thấy tư liệu chưa? Tôi sẽ dạy cho bạn cái đấy, làm được cái đấy đúng không? Mà làm được cái đấy thì các bạn có thấy là đồng nghĩa việc là chúng ta sẽ đi làm không ạ? Đó, chỉ dạy đi làm thôi, đúng không ạ? Bố cục số 6 đồng hồ nữ nhá, nhìn này. Nhìn đồng hồ nữ chưa? Tư liệu đây, tư liệu đây, tư liệu đây, tư liệu đây, và cuối cùng là làm ra một cái phiên bản như thế này. Đây là thiên về poster của chúng ta. Nhìn thấy ạ? Đổ bóng rồi chuyển màu là các bạn sẽ phải làm như vậy. Tiếp theo, nó có nhiều cái Ctrl O của các bạn. Đây tôi cho các bạn xem một cái nữa, xong rồi tôi sẽ điểm danh cho các bạn. Nhớ là hôm nay về tạo cho thầy cái nhóm, thầy sẽ gửi cho các bạn về cái bố cục trong đó nha. Nhìn này, chúng ta sẽ chọn vào bố cục về spa. Đây là bố cục này, nhìn này, 1, 2, 3, 4, 5, 6 này, nhìn này chưa? Nhìn này chưa? Tư liệu này, đây là bố cục theo hình gì? Hình tròn. Đấy, có nghĩa là vẫn là cái bài này nha. Các bạn có thấy là ảnh không ạ? Các bạn vẫn là ảnh không ạ? Vẫn là ảnh đúng không ạ? Cho chui được không ạ?
nhưng các bạn sẽ thấy là tôi sẽ phải làm ra một cái thứ như thế này, và chắc chắn là tôi sẽ gửi cho các bạn cái này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nhưng mà có thể là tôi sẽ chọn chủ đề khác. Còn nếu mà muốn tính bắt mắt thì nó có nhiều kiểu lắm. Đây mới chỉ là banner thôi, sau đó đến poster, đến standee tôi sẽ dạy cho bạn. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn đến một cái bố cục tiếp theo. Cái này thì nó hơi khoai hơn. Đây là cô gái, nhìn thấy cô gái này chưa? Nhìn nó sẽ bắt mắt hơn bằng cách chúng ta tích dậy nâng cấp phiên bản. Nâng cấp phiên bản thì chúng ta sẽ là cái này. Có nhìn thấy không ạ? Có nghĩa là thiết kế nó phải óng ánh, nó phải có trang sức. Đây thiết kế cho trang sức này, và chúng ta phải có chữ. Và chữ này thì tôi sẽ gửi cho các bạn cái đường link là chúng ta sẽ copy cái text đó và đưa về làm thiết kế của chúng ta. Và nhớ một điều rằng tôi không cần có dấu, bởi vì sau này chúng ta sẽ xử lý được về mặt công nghệ nha. Cái này chúng ta sẽ chế dấu sau, nhưng mà chúng ta để nguyên không có dấu thì chúng ta sẽ sử dụng thương mại. Quyết lần sau mà liên quan đến một thằng khác thì tôi có thể thay mỗi text và là tôi thành cái khác luôn. Các bạn hiểu không? Bố cục tôi có sẵn rồi. Đây bố cục có sẵn rồi. Và các bạn có thấy là cái sự trang trí của chúng ta nó phải có tính này, đường chuyển động này, uốn theo người cô gái này, uốn vòng vào đây này. Có nhìn thấy cái này không ạ? Và tất nhiên là thiết kế là phải cực kỳ trau chuốt rồi, đúng không ạ? Ok, hôm nay thì thầy dạy cho các bạn đến đây, và thầy sẽ dừng lại cái này. Bây giờ sẽ điểm danh cho các bạn. Sau đó thì các bạn nhớ là tạo nhóm thì add thầy vào nha.